Lúc này cáo thị truy bắt Nhiếp Phong với số tiền cực lớn đã được ban bố khắp Trung Nguyên. Việc này là do Nhiếp Phong không từ mà biệt lại còn cầm nhầm đồ của hoàng gia. Ô, đây là mức thưởng bắt can phạm cao nhất từ trước đến giờ. Không biết tên này có tội gì mà mức thưởng cao ngất. Đột nhiên một cánh tay giơ cao như đao bảng báo cáo thị liền đổ sập xuống. Tên tiểu tử Nhiếp Phong giờ đây đang bị triều đình truy nã, nó không trốn lâu được nữa đâu. Người vừa nói chính là đệ nhị Đao Hoàng, còn đi bên cạnh là đệ nhị Mộng. Nghe cha nói vậy gương mặt đệ nhị Mộng buồn thảm lo lắng vô cùng. Lần này Nhiếp Phong khó mà thoát chết, Mộng con nên quên nó đi. Đệ nhị Mộng không nói, chỉ đi tới một nơi vắng vẻ. Coi vậy là con không quên được nó à? Con không để cho huynh ấy chết một mình đâu. Thì ra cô ta tới đây để làm sẵn bia mộ cho mình. Cha, nếu con chết xin cha hãy chôn con ở đây. Đao Hoàng nghe thấy thì lo sợ vô cùng. Ông ta không cho hai người kết hợp vì sợ con gái mình sẽ khổ vì tình. Nhưng thấy con gái mấy tháng nay khổ sở vô cùng thì lòng ông ta cảm thấy rất hối hận. Mộng, Nhiếp Phong chưa hẳn là hết thuốc chữa. Ý của cha là đệ nhất Tà Hoàng có thể cứu được y. Hai cha con đệ nhị Đao Hoàng liền trở lại Sinh Tử Môn để tìm đệ nhất Tà Hoàng. Ngày ấy tuy Nhiếp Phong nhất quyết nhập ma, nhưng bị Đao Hoàng quấy nhiễu nên chữ ma này còn một nét chưa được lấp đầy. Như vậy là Phong sư huynh vẫn còn một tia hy vọng có phải không? Nhớ khi xưa lão phu nhập ma cũng chỉ được một nửa, sau đó nhờ cháu của chư hoàng mà khống chế được tâm ma. Chỉ cần một người hay một vật nào đó đánh thức ý chí của y ra khỏi ma tâm thì y sẽ trở về được đường chính đạo. Cứ ăn tự nhiên, cứ ăn từ từ, tôi còn rất nhiều. Xem ra huynh đã đói lâu lắm rồi. Chỉ thấy một thiếu nữ đứng bên cạnh Nhiếp Phong, nhìn kỹ thì thiếu nữ này có 3 phần giống Khổng Tử, cô ta có tên là Đinh Ninh. Từ khi rời khỏi động Lăng Vân đến nay không biết Nhiếp Phong đã bị đói bao lâu mới được ăn bữa cơm này. Đinh Ninh ân cần phục vụ Nhiếp Phong từng chút. Ăn xong huynh tắm rửa rồi thay bộ đồ này vào nhé. Để tôi giúp huynh thu dọn đồ đạc, không được đụng vào nó. Nhìn thấy Đinh Ninh vừa chạm tay vào tay này, Nhiếp Phong đã coi cô ta như tử địch một chảo tung ra đoạt mạng. Một bóng người từ ngoài sân lao vào, Phong dừng tay lại, lời nói chưa dứt thì anh ta đã như chớp lao tới cản lấy chảo của Nhiếp Phong. Người tới đó chính là đại sư huynh của Nhiếp Phong, Tần Sương. Nhưng công lực của Nhiếp Phong đã vượt xa ngoài sức tưởng tượng của Tần Sương. Như được đánh động, bàn tay của Nhiếp Phong đã thả ra khỏi cổ của Đinh Ninh, anh ta cũng từ từ bình tĩnh trở lại. Công lực của Phong sư đệ tiến bộ nhanh quá. Tần Sương vừa chạm đất đã thấy ngũ tạng lộn ngược. Xin lỗi, tôi chỉ muốn dọn đồ dùng huynh thôi. Nhiếp Phong không nói gì cầm lấy tay nải rồi bỏ đi. Tần Sương buông tiếng gọi nhưng anh ta không có chút phản ứng gì, một mạch đi thẳng. Sư đệ của huynh sao lại thế? Huynh cũng không biết nữa, dường như đệ ấy đã quên đi hết chuyện cũ. Nhưng ta cảm thấy đệ ấy vẫn nhận ra ta. Sư đệ của huynh xem ra là một người rất nhân hậu. Ai bên ngoài, mau vào. Sư phụ, khuya thế này còn có việc gì tìm ta? Chỉ là bộ quyền pháp sáng nay đệ tử không hiểu lắm. Bộ quyền pháp này nên luyện vào buổi sáng ngày mai hãy đến võ quán gặp ta. Từ khi thoát khỏi sự khống chế của Vô Thần Tuyệt Cung, Tần Sương cảm thấy giang hồ quá loạn lạc nên quyết định rút khỏi giang hồ. Anh ta lui về ẩn cư Cơ Tôn yên bình này là một giáo đầu ngày ngày dạy võ. Có lẽ do ẩn mệnh nên khi ở đây Tần Sương đã quen với Đinh Ninh. Cô ta có gương mặt rất giống Khổng Tử, tình cảm của hai người rất tốt đẹp. Sau khi bỏ đi, Nhiếp Phong tới ngồi một mình bên bờ hồ, nhìn lũ vịt đang huyên náo, đầu óc của anh ta lúc này lơ mơ và hỗn loạn. Bất giác anh ta từ từ mở tay nải ra, thì ra trong tay nải này chính là long mạch anh ta cướp được trong động Lăng Vân. Long mạch vừa lộ ra, lũ vịt bỗng im thiên thít, tựa như long mạch vừa bảo chúng im lặng. Thì ra long mạch được để ở chỗ có linh khí nhất của đất Thần Châu, nó có sức mạnh thuần phục vạn vật trong thiên địa. Thiên Hoàng muốn có được nó là để sau khi xâm chiếm Trung Nguyên sẽ dùng nó để thu phục lòng dân tiện bề thống trị. Nhưng ông ta không ngờ rằng long mạch làm cho ma tính của Nhiếp Phong dịu xuống nên không nghe lời đến Lạc Dương mà lại đi lang bạt khắp nơi. Trong tay nải của y chắc chắn là báu vật, nếu không thì triều đình đã không truy nã y. Thì ra môn đồ này của Tần Sương đã nhận ra Nhiếp Phong khi xem cáo thị trên phố nên âm thầm bám theo. Tên đệ tử này thủ pháp bắt gà trộm chó cũng không tệ, hòn đá ném ra đánh lạc hướng rồi quăng móc cướp lấy tay nải. Lấy được rồi, hi hi, nhưng kết cục của việc này là một cước Nhiếp Phong đã đá trúng ngay mặt hắn. Biết chuyện bại lộ hắn liền co giò bỏ chạy. Nhưng đã là ma đầu thì đâu dễ bỏ qua, Nhiếp Phong lập tức đuổi theo. Một cú gạt chân, tên tiểu tử đã ngã sóng xoài bất động. Phong sư đệ, tiểu nhi tội không đáng chết, nể mặt sư huynh đệ tha cho nó đi. Đệ có biết giờ đệ đang bị triều đình truy nã không? Nơi này tai mắt rất nhiều, đệ không nên ở đây lâu. Dù không trả lời nhưng dường như Nhiếp Phong cũng đã lờ mờ nhận ra Tần Sương là người quen. Anh ta nghe lời và đi theo.
để có thể đi qua núi này để lánh mặt. Nhưng một rừng đuốc sáng rực một vùng đang nhanh chóng tiến đến chỗ của hai người. Chúng ta bị phát hiện rồi. Lúc này Đinh Ninh cũng chạy tới nơi của hai người họ báo tin. Một đám quan binh đã bao vây nơi này rồi. Huynh không thể giao đệ cho bọn họ được. Ở đây có một cây cầu thang dây đi thẳng lên núi, nó cũng là lối tắt duy nhất. Khi quân binh đến nơi thì thấy Tần Sương đang trấn giữ ở đây. Tỏ gan, dám cản ta truy bắt tội phạm, ngươi có biết sẽ mang tội gì không? Đệ ấy đã phạm tội gì có thể cho ta biết được không? Nhiếp Phong đã nhập ma, do vậy hắn không còn là sư đệ của ngươi nữa, còn hắn phạm tội gì thì ngươi không được biết. Đã thế thì ta không thể trơ mắt đứng nhìn, vậy thì ta bắt luôn cả nhà ngươi. Lời nói vừa dứt, đám thủ hạ lập tức lao lên vây lấy Tần Sương. Không biết Sương đại ca có ngăn nổi chúng không nữa, tôi lo quá. Mau lên đi. Thì ra Đinh Ninh đang dẫn đường cho Nhiếp Phong rời đi, bỗng Nhiếp Phong chợt dừng lại không đi nữa. Đinh Ninh vội kéo tay lên tiếng thúc giục. Huynh cứ đi chậm thế này sẽ phụ công của Sương đại ca đấy. Nhiếp Phong đột ngột rút tuyết ẩm đao ra, Đinh Ninh nhìn thấy hốt hoảng vô cùng. Phong huynh định làm gì? Không nói không rằng, tay còn lại của Nhiếp Phong đã nắm lấy Đinh Ninh kéo nhanh đi. Ở dưới chân cầu thang dây, Tần Sương đang khổ chiến với đám nhân mã triều đình. Nhưng anh ta hai tay đã đoạn thì làm sao có thể cầm cự được lâu. Huyệt đạo bị điểm vừa khuỵu xuống, đao đã tới sát cần cổ. Dừng tay, tiếng quát lớn khiến đám quan binh đều ngẩng đầu lên nhìn. Người bên trên kia là ai? Rồi bọn họ cũng đã nhận ra Nhiếp Phong. Sao đệ lại quay lại? Huynh ấy cứ đòi quay lại, muội ngăn không được. Đinh Ninh nói ngăn cho vui thôi, chứ trên đời này mấy người có được bản lĩnh ngăn cản Phong Trung chi thần. Không đáp không hỏi, Nhiếp Phong liền phóng người xuống chỗ của Tần Sương. Có lẽ là đệ ấy lo cho ta. Tâm của đệ ấy cô vô tình như biểu hiện của gương mặt. Nhiếp Phong chân vừa chạm đất, cả đám binh mã đã ập tới bủa vây xung quanh. Tôi cản các người là vì chỉ với sức của các người thì chỉ bỏ mạng vô ích mà thôi. Hãy nghe lời tôi, mau rút lui đi. Nhảm nhí, hôm nay Nhiếp Phong có mọc cánh cũng khó lòng thoát được. Tần Sương lời nói chưa dứt đã ăn ngay một đấm của đầu lĩnh. Thấy vậy Đinh Ninh lo lắng lao người qua. Đừng hại Sương đại ca. Đứng im không ta giết. Vì thừa lệnh triều đình, đám quân binh không thể nhẹ nhàng với trọng phạm. Nhiếp Phong thấy vậy trong lòng cũng nóng bừng lên. Triều đình có lệnh Nhiếp Phong sống hay chết đều có trọng thưởng, nên tất cả đám người này đều nhất loạt xông lên. Đao phong vù vù trước đến trước mặt, kích phát sát tính trong người anh ta, rằng anh ta nghiến chặt tuyết ẩm vung cao. Đối với ma mà nói thì lúc này anh ta không còn sự lựa chọn nào khác, chỉ có thể là giết. Ánh đao chóa lên trong chớp mắt, chỉ còn thấy máu tươi văng vãi ngập trời. Đinh Ninh lần đầu tiếp xúc với một trận thảm chiến, kinh hãi la hét inh ỏi. Tần Sương lo lắng lao lên tương cứu. Muội mau dựa sát vào huynh. Đáng sợ quá, sư đệ của huynh quá ghê gớm. Máu tươi làm cho sát khí của Nhiếp Phong càng lúc càng tăng cao, đám quan binh la hét thảm khốc vô cùng. Chứng kiến sát tính của Nhiếp Phong, Tần Sương không khỏi ớn lạnh, càng không thể tin được tên ác ma kia lai là sư đệ của mình. Phong, ta xin đệ hãy mau dừng tay. Theo tin hồi báo thì Phong sư đệ đang ở thôn trang phía trước. Trước tiên là phải lấy lại long mạch. Mong sao có thể xóa tội tử cho đệ ấy, tránh cho đệ ấy làm càn, ngày càng gây ra lớn chuyện. Quá muộn rồi, dù Bộ Kinh Vân liên tục đuổi theo nhưng đáng tiếc vẫn chậm chân một bước. Mà đao đã dừng lại theo lời van xin của Tần Sương, nhưng tất cả cũng đã chết hết. Trước mắt Bộ Kinh Vân lúc này chỉ còn lại một cảnh tượng kinh hoàng. Lúc này Nhiếp Phong cũng không rõ tung tích đã đi hướng nào, hiện trường chỉ còn lại hai người còn thở là Tần Sương và Đinh Ninh. Đại sư huynh. Tần Sương trên mặt vẫn chưa hết vẻ bàng hoàng. Là Phong đã làm chuyện này ư? Phải, ta chẳng thể tin nổi đó chính là đệ ấy. Sao đệ ấy lại trở thành như vậy? Đệ ấy vì muốn ngăn Tuyệt Vô Thần mà cam tâm vứt bỏ tâm tính của mình để nhập ma. Nói rồi Bộ Kinh Vân quay người bỏ đi, vì anh ta không thể dây dưa ở lại mà phải gấp rút truy đuổi Nhiếp Phong. Đệ định làm gì? Đệ ấy không có ai giúp ngoài chúng ta, sư huynh nghĩ đệ sẽ làm gì? Được, ta sẽ đi cùng đệ. Muội e là sư đệ của huynh sẽ hại huynh mất. Nếu thế thì đệ ấy đã không quay lại giết những người này. Muội hãy đợi huynh trở về. Đao từ trước đến nay vẫn là bảo đao, đao vẫn ngẩng mặt nhìn giang hồ. Lúc này chủ nhân của đao đang ngâm mình trong nước, máu trên người anh ta không ngừng hòa tan vào trong dòng nước. Đây là những giọt máu của hàng trăm người vừa bị anh ta giết. Anh ta ngâm mình trong nước phải chăng là muốn gột rửa số máu tanh tội lỗi này, nhưng thật sự nước có thể gột rửa sạch được không? Bên kia có người chết. Hai người ngư phủ nhìn thấy Nhiếp Phong trôi trên dòng nước liền kéo anh ta lên bờ. Xem ra anh ta đã chết từ lâu, trên lưng có tay nải, lục xem thử có tiền trong đó không.
Vừa nghe đến tay nải của mình mắt Nhiếp Phong đã mở trừng trừng. Hai người ngư dân hoảng hốt lập tức bỏ chạy. Nhiếp Phong uể oải cầm tuyết ẩm đao kéo lê trên đất rồi từ từ bước đi trong vô định, vì anh ta lúc này cũng không biết đi đâu. Vết dao sâu xuống đất cả tấc lại kéo dài thì chỉ có tuyết ẩm mới làm được như vậy. Còn ông chắc ở gần đây thôi, thì ra hai người đang nhìn vết đao nhận định chính là Nhiếp Nhân Vương và Đoạn Soái. Vết đao ở đây lòng vòng chứng tỏ tâm của Phong Nhi đã không tự kiểm soát được. Vết đao đi vào trong sơn động này, trong động hình như có tiếng thú gầm gừ. Chúng ta mau vào xem. Hai người Nhiếp Nhân Vương và Đoạn Soái theo dấu Nhiếp Phong bước vào trong động tìm kiếm. Nam Lân Bắc Ẩm năm xưa thế mãnh như hổ, giờ đây họ đâu có gì mà phải sợ hang hổ. Quả nhiên trong động có hai con hổ, nhưng không chỉ vậy còn có một người phía sau lưng chúng còn hung mãnh hơn cả hổ, đó là Nhiếp Phong. Nhiếp Phong vẫn bất động, hai người yên lặng ngồi xuống quan sát. Tay nải trên tay con của ông bên trong có phải là long mạch? Hai con hổ hiền như mèo vì sợ ma khí của con ông hay linh khí của long mạch đã áp chế chúng. Bầu trời về khuya bắt đầu đổ mưa lớn, một tiếng sét lớn làm hai con hổ giật mình bỏ chạy ra khỏi hang. Lúc này trong hang chỉ còn lại ba người. Có nên đoạt lại long mạch? Nó là con ông, lần này ông quyết định đi. Đa tạ. Nhiếp Nhân Vương từ từ bước lại phía Nhiếp Phong cất tiếng gọi. Thấy động Nhiếp Phong liền nắm chặt tuyết ẩm đao, con mắt ma tính nhìn Nhiếp Nhân Vương không hề có chút thân thiện. Cẩn thận. Phong, ta là cha của con đây. Nhưng Nhiếp Phong chẳng màng để ý, đầu của anh ta cúi xuống thấp hơn. Xem ra nó không nhận ra ông đâu. Tôi cảm thấy tận sâu trong tâm hồn nó còn chút ký ức về tôi. Hơn nữa trong cặp mắt của nó như đã có sự bình tĩnh trở lại. Không biết có phải là do linh khí của long mạch tác động hay không? Sao chúng ta không đợi xem long mạch sẽ làm tâm tính nó thay đổi ra sao? Phong, năm xưa con ngăn cha cuồng sát, giờ đây cha phải giúp con thoát khỏi ma đạo này. Có lẽ đây chính là báo ứng dành cho Nhiếp Nhân Vương này. Lão Đao Cuồng, ông hà tất phải giày vò mình như thế, nếu hôm nay chúng ta có thể đoạt lại được long mạch thì có thể bù đắp được lỗi lầm trước đây rồi. Đây có lẽ chính là ý trời. Mưa vẫn tuôn như chút suốt đêm hôm đó. Sáng hôm sau, Phong Nhi, đây là món cháo lúc nhỏ con rất thích ăn. Con có nhớ khi xưa con hay đòi mẹ nấu cháo không? Nhiếp Phong vẫn bất động không đáp. Bát cháo chứa đầy tâm ý của Nhiếp Nhân Vương bắt đầu dần nguội lạnh đi. Những ngày tiếp sau hai ông già liên tiếp đổi món sang trái cây này nọ nhưng Nhiếp Phong tuyệt vẫn không động. Nó không chịu ăn, chắc nó muốn tự hủy hoại bản thân mình. Chẳng lẽ long mạch dẫn dắt nó tự tìm đến cái chết? Thế này đi vậy, đợi đến lúc nó sức cùng lực kiệt chúng ta sẽ đoạt lại long mạch. Đang lúc hai người toan tính thì Nhiếp Phong bỗng nhiên đứng phát dậy. Điệt Nhi con định đi đâu? Cút đi, câu trả lời cùng ánh mắt sắc lạnh khiến hai ông già ớn lạnh xương sống. Nếu con muốn đi thì phải để lại long mạch. Không có câu trả lời, chỉ có một đường đao sắc lạnh đáp lại. Nhanh, chuẩn, dứt khoát Nhiếp Phong đột ngột xuất đao, Đoạn Soái không kịp đề phòng nên đã bị chém đứt một cánh tay. Nhiếp Nhân Vương hoảng hốt lao đến. Chỉ có ở lại đây con mới lắng dịu được tâm ma. Phong Nhi bỏ đao xuống đi. Cút ngay đi, vẫn chỉ là những câu nói khô khan cộc lốc đầy sát khí. Phong Nhi, con hãy nghe lời cha dùng ý chí của mình khắc chế tâm ma. Tay Nhiếp Phong siết chặt cán đao thay cho câu trả lời. Phong Nhi, cha tuyệt đối không để con gây họa cho nhân gian thêm nữa. Nếu con muốn ra khỏi động này thì hãy giết cha trước đi. Trong lúc Nhiếp Nhân Vương la lối Nhiếp Phong đã cầm tuyết ẩm đao toàn lực chém xuống. Trùng phùng ngõ hẹp, xa cách bao năm cha con gặp nhau mà như không gặp. Nhiếp Nhân Vương vì muốn chúng sinh tránh khỏi tai kiếp mà quyết ngăn đứa con ruột của mình gây họa. Nhưng Nhiếp Phong lại không chút do dự vung đao tuyệt tình chém xuống. Đao thế của ma đao nhanh như vô ảnh. Nhiếp Nhân Vương phần vì tu vị không bằng phần vì quá bất ngờ nên không thể né tránh. Nhưng đường đao này ngay lúc tới đỉnh đầu Nhiếp Nhân Vương thì đột ngột chuyển hướng. Đường đao chém vào vách động tạo ra một lỗ hổng lớn, Nhiếp Phong liền lao vút ra khỏi động, thì ra anh ta dùng đao là để mở đường. Bốn người liên tục thoát cây Nhiếp Phong đã mất dạng. Thương thế của ông ra sao? Nhiếp Phong đi rồi Nhiếp Nhân Vương liền quay sang chăm sóc cho Đoạn Soái. Chỉ cần vận công một lúc là khỏe thôi, một đao khi nãy sao lấy được mạng của tôi. Lần này quả thật là quá sơ ý, nói cứng như vậy nhưng phần vì tuổi cao phần vì mất máu quá nhiều gương mặt của Đoạn Soái tái mét mồ hôi lạnh chảy ra đầm đìa. Tôi cũng không ngờ Phong Nhi lại ra tay hiểm ác như vậy. Không đâu, một đao khi nãy nếu nó thật sự hiểm độc thì đã lấy mạng của tôi rồi. Tiếng sét kèm hồi ức kinh hoàng khiến Đoạn Soái dùng mình rợn cả tóc gáy. Nhiếp Phong lúc này không biết đã đi được bao lâu,
mưa ngoài trời cũng đã tạnh. Anh ta không biết sẽ đi về đâu, chỉ biết có một nơi mà trong lòng anh ta rất muốn đi. Lúc này Nhiếp Phong đi ngang qua một phường dệt vải, anh ta phát giác trên đao của mình có dính nhiều máu, liền lấy vải lau máu rồi dùng vải cuốn dấu lưỡi đao. Hình như lúc này ma tính và độc đan trong người anh ta đã được tiêu trừ bớt. Cuốn đao xong anh ta lại tiếp tục lên đường đi tiếp, đến khi mặt trời đứng bóng Nhiếp Phong đã tới một thôn trang. Nơi này chỉ là một thôn trài nhỏ bình thường, nhưng mỗi một vật một việc ở đây lại gợi lên trong lòng anh ta những cảm giác sâu sắc nôn nao khó tả. Ở một góc có 3 người sau một ngày làm việc mệt nhọc ngồi lại đánh cờ với nhau. Một anh thợ săn hớn hở với thành quả trên tay vừa thu hoạch được, một phụ nữ đang ngồi đan lưới. Từng sự việc đang diễn ra như đã từng nằm sâu trong ký ức của anh ta, phải chăng vì những điều tưởng chừng như bình thường này mà anh ta dừng bước. Tiểu Bân bỏ nó xuống, nó đã ăn vụng phải cho nó một trận, nhà đã nghèo mà còn nuôi chó, mẹ ơi nó sẽ không ăn vụng nữa đâu. Hình ảnh tưởng chừng bình thường này lại gợi lên trong đầu Nhiếp Phong nhớ về một hình ảnh xa xưa. Bỗng con chó trên tay đứa trẻ nhảy phốc đi chạy về hướng của Nhiếp Phong đang đứng. Hồi ức trong đầu anh ta vẫn chưa tan nhưng những người xung quanh đã có những biểu hiện lạ đáng ngờ, họ đều đổ dồn ánh mắt vào anh ta. Con chó nhỏ chạy tới gần thì Nhiếp Phong bất giác tiến tới. Người đàn bà đan lưới xuất thủ hành động đầu tiên, Nhiếp Phong lập tức bị tấm lưới bao trùm lấy người, không kịp đề phòng anh ta đã bị tấm lưới ghim giữ vào vách tường gần đó. Tấm lưới này không phải là một tấm lưới đánh cá bình thường, nó cứng chắc như lưới thép siết chặt lấy anh ta. Những người lúc nãy Nhiếp Phong nhìn thấy bây giờ bình khí đầy tay nhất loạt lao tới, thì ra dân ở đây đều là người giang hồ cải trang, tên thợ săn cầm cây chĩa hai cạnh hùng hổ lao tới thu hoạch con mồi. Nhưng bức tường sau lưng Nhiếp Phong đột nhiên vỡ nát, 4 cánh tay lực lưỡng từ phía sau đã khống chế lấy anh ta. Ngự Lâm Thất Hùng, đừng có vội mừng, Nhiếp Phong là của bọn ta. Thấy bị hớt tay trên đám người, Ngự Lâm Thất Hùng tức tối la hét, các ngươi dám cướp công của bọn ta ư? Nếu bắt được Nhiếp Phong theo cáo thị thì không những được ban thưởng hậu hĩnh mà còn được hoàng thượng trọng dụng, nên giang hồ lúc này còn ai nghĩ tới chuyện đạo nghĩa nữa. Không rảnh phân bua, thiết thủ Tư Quái đã lôi ngay Nhiếp Phong vào trong nhà. Đám người Ngự Lâm đang muốn xông vào thì từ trong nhà vang ra tiếng la thảm thiết. Một cánh tay từ trong lăn ra ngoài, là tay của Tư Quái ư? Sau tiếng la hét thảm thiết thì bên trong bỗng nhiên im bặt, từ các cửa sổ máu tươi chảy xuống trông rất hãi người. Rồi từ trong nhà Nhiếp Phong từ từ từng bước đi ra, mặt đầy sát khí, máu của Tư Quái đã nhuốm đầy tuyết ẩm đao. Mọi người mau bố trận. Nhiếp Phong vừa bước chân ra đến cửa đã thấy rất nhiều người lăm đao kiếm vây quanh. Nhiếp Phong không coi đám người có mặt ra gì vẫn lừng lững bước tới, nhìn thấy thái độ lạ lùng của Nhiếp Phong, đám người Ngự Lâm trong thoáng chốc không biết phải xử trí ra sao. Thấy tình hình trùng xuống, một người liền hét lớn, Nhiếp Phong mau mau chịu trói, nếu không bọn ta sẽ cho ngươi chết không toàn thây. Hắn dừng lại rồi kìa, đương nhiên chúng ta thế đông, y làm sao dám khinh cử vọng động. Thì ra Nhiếp Phong dừng lại là do con chó con này, đứa bé gái lúc này chạy theo bắt lại. Nhiếp Phong nhìn thấy cảnh này thì sát khí trên mặt anh ta dần biến mất. Tiểu Bân, người này đáng sợ quá, mau tránh ra. Lời người mẹ Tiểu Bân chưa dứt, con chó bỗng nhảy phát lên. Răng chó thoáng hiện ánh sáng xanh, rõ là đã được tẩm độc. Quá bất ngờ, Nhiếp Phong đã bị con chó ngoạm vào tay. Không chỉ vậy, người mẹ của Tiểu Bân cũng rút kiếm ra lao tới. Nhiếp Phong, ngươi tuy lợi hại nhưng chưa đủ gian trá, ngươi chết chắc rồi. Bừng tỉnh, Nhiếp Phong vội vàng lách người né tránh nhưng vẫn bị trúng vai. Nhiếp Phong phản xạ tự vệ, một cước quét ngang đã đổ đầy người đàn bà ra xa, nhưng Thất Hùng cũng đã đồng loạt xuất kích xông lên, đao kiếm chém xả. Nhiếp Phong vội vận công thổ kình vung đao lên đỡ, con chó nhất định không nhả, lúc này hàm răng liền bị vỡ nát. Nhiếp Phong ném ngang tuyết ẩm ra xa, đao đã vụt tay nhưng như có một luồng ma kình điều khiển. Đây chính là một thức trong ma đao, ma tùy không sinh, dùng kình ngự đao nên phạm vi tấn công rất rộng, những người xông lên tức thì bỏ mạng. Kình đạo đi qua tuyết ẩm liền trở về tay của Nhiếp Phong. Lúc này Nhiếp Phong bỗng cảm thấy cánh tay chỗ bị chó cắn một cơn đau thấu tim gan dậy lên. Khuyển sắt tà độc của lão nương đã có tác dụng rồi, khi nãy nó vận công kịch độc đã thấm vào lục phủ ngũ tạng rồi. Nhiếp Phong thật sự đã bị trúng độc, anh ta không thể đứng vững chống đao, quỵ gối xuống đất. Tên tiểu tử này lợi hại lắm, để chắc ăn, hãy đợi cho độc tính phát huy tác dụng rồi hãy bắt hắn. Hê hê, Nhiếp Phong ơi là Nhiếp Phong, ngươi trước giờ không phải rất trọng đạo nghĩa giang hồ hay sao? Sao bây giờ lại bị bọn người xưng là tránh đạo này bất chấp thủ đoạn tàn sát? Đạo nghĩa giang hồ cuối cùng cũng không bằng 100 lượng vàng, cái ngụy danh đó ta đã vứt xó từ lâu lắm rồi. Nhiếp Phong giờ người đã biết cái đạo nghĩa giang hồ mà người hằng theo đuổi là như thế nào rồi chứ? Tuyết ẩm là thần binh chí hàn, lúc này nó đang hòa với Nhiếp Phong tạo nên làn hơi băng khí. Chết đao của y đang giúp y bức độc ra kìa, mau xông lên đi. Một tiếng ra lệnh, lưới từ bên trên đã ụp xuống người của Nhiếp Phong, nhưng đã quá muộn. Nhiếp Phong lúc này đã kịp trục độc phục hồi công lực,
Tuyết Ẩm quét mạnh một đường đao kình lập tức đoạt mạng kẻ tập kích. Chớp mắt một luồng gió xoáy nổi lên khiến đám lâu la cảm thấy toàn thân ớn lạnh, chưa kịp hành động thì trước mặt chúng đã có thêm một người. Không một tiếng la nào kịp cất lên, nhanh đến không thể hình dung được, kẻ tung lưới chết chưa kịp rơi xuống đất thì mười mấy người cũng đã chết dưới tay của ma đao. Lúc này chỉ còn lại hai mẹ con Tiểu Bân. Nhiếp Phong thu đao tiến đến chỗ hai mẹ con họ từng bước chậm rãi tựa như anh ta còn do dự. Xin tha cho chúng tôi chỉ làm theo lệnh, nếu kháng lệnh cũng khó còn chỗ dung thân nơi trốn giang hồ. Tuyết Ẩm đao đột ngột cắm xuống trước mặt làm người đàn bà mặt mày tái mét, định thần nhìn lại thì hóa ra Nhiếp Phong không phải xuất đao mà là ngã sấp mặt anh ta đã ngất xỉu. Chắc là độc đã thấm vào tim, xem ra số lão nương ta đây chưa tận. 100 vạn lượng rơi vào tay ta rồi. Vui mừng người đàn bà cầm đao bổ xuống đầu Nhiếp Phong nhất quyết lấy mạng. Bỗng có một tiếng nói vang lên cản lại, dừng tay, cũng nhanh mãnh vô cùng, người tới lập tức đánh văng đao và người đàn bà ra xa. Có cao thủ nhúng tay can dự. Nhiếp Phong đâu mất rồi? Người nãy giờ ẩn thân bí mật theo dõi liền triển thân ra ngoài, thì ra anh ta chính là hào huynh đệ của Nhiếp Phong, Đoạn Lãng. Đứng trên mái nhà, Đoạn Lãng chỉ kịp nhìn thấy bóng người cứu Nhiếp Phong dần xa khuất. Người đến cứu Nhiếp Phong thân thủ vô cùng lợi hại, là nhất đẳng cao thủ. Nhiếp Phong nhập ma là việc cá nhân, tại sao triều đình lại treo thưởng truy bắt? Chắc chắn là có ẩn tình lớn bên trong, nghĩ rồi Đoạn Lãng cũng triển thân bỏ đi. Hết thảy vết thương đều bị đóng băng, đây lại là do Phong sư đệ làm, xem ra đệ ấy càng lúc càng lạm sát, thật quá đáng sợ. Trên hiện trường Thiết Thủ Tứ Quái và Ngự Lâm Thất Hùng đều bị tiêu diệt sạch sẽ. Chưa hẳn, vết đao trên những thi thể này so với những lần trước cạn hơn nữa giao chiêu rất hỗn loạn, đao loạn bất nhất. Dường như Phong sư đệ tự cảm thấy mâu thuẫn trong chuyện mình làm nên mới như vậy. Có thể nhìn vết đao hiểu được lòng người, xem ra đệ là người hiểu Nhiếp Phong nhất. Họ là mẹ con luân tử mẫu song sát, xin hãy tha cho chúng tôi. Tần Sương lăn lộn giang hồ nhiều năm nên nhìn cây đã biết ngay được danh tánh. Nhưng tại sao tất cả đều chết hết mà hai mẹ con hỏi thì lại được bảo lưu? Từ xa có hai người đang chạy đến, ta biết, thì ra đó là hai ông già Đoạn Soái và Nhiếp Nhân Vương. Ta tin rằng hai mẹ con họ đã gợi lên một số ký ức trong đầu của Phong Nhi, và lại lúc còn nhỏ Phong Nhi cũng rất yêu thương loài chó. Trong cơ thể của Nhiếp Phong còn tiềm ẩn hai loại kỳ độc khác, để con thử dùng nội lực bức độc ra. Trong một ngôi nhà cách làng trài không xa có hai bóng người. Thì ra họ là hai cha con Đệ Nhị Đao Hoàng, còn người thần bí đã cứu Nhiếp Phong chính là Đệ Nhị Mộng. Loại độc này đã ăn sâu vào tâm mạch, e rằng khó mà đẩy ra được, chỉ cần còn một tia hy vọng con cũng phải thử. Nói rồi Đệ Nhị Mộng bắt đầu truyền công trục độc cho Nhiếp Phong. Biết rằng có nói gì cũng bằng thừa nên Đệ Nhị Đao Hoàng liền bỏ đi, được cha ở ngoài canh cho con. Huynh ấy làm sao để quay đầu lại được đây? Phong, huynh nhập ma nhưng chẳng có chút đề phòng gì với muội, phải chăng huynh vẫn còn nhớ muội? Tả Hoàn nói chỉ cần huynh có thể khẳng định lại một chút ký ức, sau đó dùng ý chí khắc phục tâm ma, việc quay đầu chưa hẳn là vô vọng. Phong, phải chăng huynh chán ghét hành vi chém giết của bản thân mà không chịu thừa nhận lại chính mình? Nỗi khổ của huynh muội có thể hiểu được. Vừa nói Đệ Nhị Mộng vừa nước mắt lưng tròng, cô khóc nhiều đến nỗi nước mắt rơi xuống ướt cả gương mặt của Nhiếp Phong. Phong xin hãy vì mình mà cũng là vì muội gọi muội một tiếng Mộng đi. Nước mắt Mộng rơi xuống lã chã khiến Nhiếp Phong bỗng có phản ứng, mắt anh ta từ từ mở ra. Phong huynh hãy nói gì đi, muội là Mộng đây. Nhưng lời đầu tiên anh ta nói khi tỉnh lại là đao đâu. Vừa nói xong Nhiếp Phong tung người đi cầm lấy Tuyết Ẩm đao. Đệ Nhị Mộng lo lắng đuổi theo, đao này sát khí quá nặng, huynh mau bỏ nó đi. Nhiếp Phong nghe thấy thì liếc mắt nhìn Đệ Nhị Mộng, gương mặt của anh ta vẫn trơ ra như khúc gỗ. Phong, huynh có nhớ hai ta đã từng viết thư cho nhau không? Huynh xem đi, đây là bài thơ hai ta cùng làm, ỷ lâu thích phụng vũ. Thật đáng tiếc, mặc cho Đệ Nhị Mộng dùng liệu pháp tâm lý nhưng Nhiếp Phong như con bệnh nan y không có chút phản ứng gì. Phong, cha đã hứa không chia rẽ hai ta nữa, chỉ cần huynh bỏ đao hai ta sẽ từ bỏ trốn giang hồ, xin huynh hãy trả lời muội đi. Mặc cho Đệ Nhị Mộng khóc lóc van xin nhưng Nhiếp Phong vẫn đứng đó trơ không phản ứng gì. Khi nãy trục độc cho Nhiếp Phong đã hao tổn không ít nguyên khí, giờ đây kêu khóc tinh thần suy sụp, khóe miệng Mông đã tưới ra máu tươi, những giọt máu rơi xuống những bức thư Mộng đang cầm trên tay. Gió lạnh rít lên từng hồi vô tình cuốn phăng tất cả sấp thư, nhìn kỳ vật quý giá của hai người bị gió cuốn đi mà Nhiếp Phong và Đệ Nhị Mộng không có chút phản ứng. Những thứ này đều là hồi ức của hai ta, nếu huynh đã không còn nhớ nữa thì cứ để nó bay đi theo gió. Bất lực, mệt mỏi, Đệ Nhị cúi đầu ngồi thụp xuống sàn. Những bức thư lướt qua Nhiếp Phong khiến anh ta bỏ đao lập tức có ngay phản ứng. Trong tích tắc Nhiếp Phong đã lao theo sấp thư ở bên ngoài nhanh chóng thu thập. Nhìn thấy Nhiếp Phong như vậy, gương mặt Đệ Nhị Mộng vui sướng vô cùng. Trong nháy mắt Nhiếp Phong đã thu lại hết tất các bức thư.
Đệ nhị một xúc động lao ra ôm chầm lấy anh ta. Tốt quá rồi, huynh đã nhớ lại rồi, chúng ta hãy đi tìm một nơi yên tĩnh để huynh tĩnh tâm, nhất định huynh sẽ phục hồi. Thật không ngờ tình lại có sức mạnh đến như vậy. Sau khi chứng kiến sự việc, đệ nhị đao hoàng lúc này không đi vào tránh mưa mà đứng như trời trồng. Hình như tình cảm của đôi trẻ đã làm cho ông ta cảm thấy mình đã sai với chính bản thân mình. Ba người đi được một lát thì có một người đi tới, đáng buồn thay cho một bảo đao. Tuyết Ẩm, người cuối cùng đã bị chủ nhân vứt bỏ rồi. Người đang cảm thán cho đao này chính là Đoạn Lãng. Tuy cùng Nhiếp Phong vào sinh ra từ bao phen nhưng cuối cùng ngươi cũng bị hắn vứt bỏ như cỏ rác, xem ra quyết tâm thoát khỏi ma đạo của Nhiếp Phong không nhỏ. Nhưng hảo đao như ngươi bị vứt bỏ thì thật là quá sức đáng tiếc. Như cảm nhiễm được lời của chủ nhân, Hỏa Lân kiếm liền rung lên. Hỏa Lân đừng đố kỵ, Tuyết Ẩm chỉ là công cụ để ta lợi dụng thôi, ngươi cần gì để ý. Nghe giọng điệu an ủi Hỏa Lân kiếm của Đoạn Lãng giống như đang an ủi một người tình, khiến người ta nghe mà nổi da gà. Quả thật người si kiếm trên đời này không ai có thể vượt qua được Đoạn Lãng. Trong một đêm khuya tại phủ thừa tướng, hãy trả lời ta thật sự không biết tại sao hoàng thượng lại truy nã Nhiếp Phong. Ngươi là cánh tay phải của hoàng đế, tại sao lại không biết cho được? Vừa nói Đoạn Lãng vừa dùng Tuyết Ẩm chém xả vào những người trong phủ. Mẫu thân. Đoạn Lãng tiếp tục buông lời đe dọa. Trước mắt ngươi chỉ có một con đường là trả lời cho ta biết. Ngươi không nói là vì sợ bị tru di cửu tộc, nhưng nếu không trả lời ta thì tối nay ta sẽ tru di cửu tộc ngươi, cả chó mèo cũng không chừa. Tình thế nguy nan bức thừa tướng phải quy thuận theo Đoạn Lãng. Được, để ta nói. Hả? Ta cảm thấy có đạo hàn của Tuyết Ẩm đao đang phát ra từ phủ thừa tướng. Thì ra đó là đám người Bộ Kinh Vân và Nhiếp Nhân Vương, nhưng đáng tiếc là họ đã đến trễ một bước. Trên mái nhà ngồi cạnh Tuyết Ẩm đao chính là Đoạn Lãng. Sau khi thảm sát cả phủ thừa tướng, vận mệnh thần châu lại gắn kết vào một khúc xương rồng. Tên hoàng đế này có phải là đã quá mê tín rồi không? Trong tay này mà Nhiếp Phong đang mang ắt hẳn là có long mạch mà hoàng đế muốn tìm. Nếu có được long mạch mình có thể nhất thống giang hồ. Triều đình và giang hồ đang truy sát Nhiếp Phong, nếu mình muốn chốt lợi thì phải làm lớn chuyện này ra. Nếu muốn như vậy thì càng không thể để Nhiếp Phong có cơ hội quay đầu. Muốn chân hưng Đoạn gia chỉ còn có cách đó. Nhiếp Phong, ngươi vốn coi trọng đạo nghĩa và bằng hữu, vậy nên ngươi hãy vì Đoạn Lãng ta một lần vậy nhé. Trong tiếng cười của Đoạn Lãng tựa như có 5 phần đau xót, 5 phần khinh miệt Nhiếp Phong. Khi đám người Bộ Kinh Vấn đến, người trong phủ thừa tướng đã bị giết sạch, hậu viên xác người ngổn ngang bi thống vô cùng. Bỗng Bộ Kinh Vân phát hiện dị biến. Ô, có sát khí. Trên ngọn cây cao có một bóng người đang đứng quan sát bọn họ. Sát khí này đến từ nhiều hướng, ở đây không chỉ có một người. Bộ Kinh Vân đang định thần nhận định thì có một tràng âm thanh được nội lực thâm hậu tống phát ra, cây cỏ xung quanh cũng bị âm thanh đó cuốn theo. Một đốm từ xa chớp lên, ngay sau đó là một luồng khí kình như đạn chỉ thần công phóng thẳng tới Bộ Kinh Vân. Bất ngờ nhưng không loạn, Bộ Kinh Vân vung Tuyệt Thế Hảo kiếm lên đỡ lấy, dứt chiêu vật rơi xuống thì ra là một cây kim được dùng làm ám khí. Sau khi cản được ám khí, Bộ Kinh Vân lập tức tấn công về hướng mà ám khí phát ra. Vì không biết kẻ địch là ai nên kiếm thế Bộ Kinh Vân xuất ra vô cùng bá đạo, cát đá xung quanh bị cuốn lên bay mù mịt. Kiếm chiêu đi qua liền thấy trước mặt Bộ Kinh Vân xuất hiện một người phụ nữ với gương mặt ta dị đang đứng. Thật là lợi hại, xem ra trước giờ ta đã đánh giá thấp ngươi rồi. Người phụ nữ trên tay đang xe một sợi chỉ mỏng như tơ. Hay lắm, vừa nói tay của bà ta liền xoay gấp, nhanh như vô ảnh người phụ nữ thần bí này đã dùng tay không giữ chặt lấy Tuyệt Thế Hảo kiếm. Đồng thời bà ta phân tán kiếm lực ra tứ phía, khiến cây cối xung quanh bị cắt đến gãy đổ. Người và kiếm đều khá, thật không uổng công ta từ xa tới đây. Nghe kẻ tới nói lời ngông cuồng, Bộ Kinh Vân liền đáp, Thiên Hoàng ngày trước cũng từng nói như vậy, cuối cùng cũng bại dưới kiếm này của ta. Khẩu khí người khá lắm, tiếp chiêu đi. Người phụ nữ vừa đưa tay lên, một chùm kim châm bắn vào người Bộ Kinh Vân từ mọi phía, đồng thời phía sau liền có một đám người ùa tới. 4 người trong nhóm Bộ Kinh Vân đi tìm Nhiếp Phong phát hiện toàn bộ người trong phủ thừa tướng đều đã bị giết sạch. Đang lúc đi tìm xem người tới có phải là Nhiếp Phong không thì Bộ Kinh Vân bị một cao thủ thần bí tấn công. Người này có tên là Cầu Tuyệt. Cầu Tuyệt lúc này hất tay một cái, vô số kim châm từ 4 phương 8 hướng dẫn bắn vào Bộ Kinh Vân. Trong lúc nguy cấp, Bộ Kinh Vân lập tức thi triển 3 quyết hộ thể, tức thì cản hết các mũi kim đang lao tới. Bộ Kinh Vân tu vị dùng kiếm đã xuất thần nhập hóa, thế kiếm như con dao long khiến bàn tay Cầu Tuyệt khó lòng giữ kiếm lâu hơn được nữa, đành phải buông tay. Đám thủ hạ ẩn thân nãy giờ của Cầu Tuyệt lúc này từ phía sau nhất loạt xông lên. Bộ Kinh Vân không dễ hoang mang, kiếm trong tay anh ta trở nên mềm mại như roi, kiếm lưu vân xuất ra phong tỏa hết thế công của đám thủ hạ Cầu Tuyệt. Nhưng đám thủ hạ này tuyệt không hề đơn giản. Trong lúc thoái lui thì từ trong miệng của đám nữ nhân này có ánh sáng lóe lên, miệng của họ không chỉ dùng để ăn nói mà còn là nơi phòng ám khí,
Những mũi kim này tuy nhanh nhưng cũng không thể qua nổi lưới kiếm của Bộ Kinh Vân. Tưởng rằng đã hóa giải dễ dàng nhưng hóa ra mỗi cây kim này là một hỏa đạn, hễ đụng vào là phát nổ ngay. Rất may khí kình của kiếm thế tỏa ra đã bảo vệ Bộ Kinh Vân khỏi bị hỏa đạn sát thương. Số kim nhọn khi nãy được Cầu Tuyệt phóng ra đột nhiên quay về lại trong tay của y. Nhìn kỹ lại thì ra có một miếng nam châm được khảm sâu vào lòng bàn tay của ả, chả trách ả có thể giữ được tuyệt thế hảo kiếm. Cầu Tuyệt có dung nhan thuộc hàng diễm lệ nhưng nhìn vào lòng bàn tay thì khiến người ta phải sởn gai ốc. Trên sườn núi bỗng phát ra những tiếng ồn ào, đồng thời cát đá trên sườn núi cũng bị thổi bay mù mịt. Đó là gì? Bộ Kinh Vân chưa kịp nhận biết đó là thứ gì thì chúng đã lăn xuống đến trận địa vây quanh lấy anh ta. Những vật này đột ngột dừng lăn thì ra đó đều là những người mặc áo giáp lạ hoắc kín cả cơ thể trông kỳ dị vô cùng, họ được gọi là thập nhị hồng tướng. Đám người này võ công cổ quái, không phải là võ học Trung Nguyên, nhưng chúng cũng không giống cao thủ từ Đông Doanh, mặc dù đi lại trên giang hồ đã lâu nhưng Bộ Kinh Vân chưa bao giờ đối đầu với loại võ công dị thường như vậy. Cầu Tuyệt thấy người đến nhưng lại có vẻ không vui, buông lời ngăn cản. Thập nhị hồng tướng, các ngươi không được nhúng tay vào, ta muốn đích thân thử thực lực của hắn. Dứt lời Cầu Tuyệt như sợ bị cướp công, thân mình liền lao vào Bộ Kinh Vân. Thật ngông cuồng, ngươi có biết muốn thử sức với ta thì sẽ phải trả giá ra sao không? Lời chưa dứt kiếm đã tới, kiếm quang nhiễu loạn nhiếp người. Nhưng Cầu Tuyệt không hề tỏ ra e sợ, hảo kiếm pháp nhưng đáng tiếc không làm khó được ta đâu. Bộ pháp của Cầu Tuyệt lập tức có sự thay đổi. Tuyệt Lãnh Lăng Ba là bộ pháp độc môn của Cầu Tuyệt, một khi sử ra thân hình sẽ linh hoạt nhanh như sóng đào, có thể xuyên qua kiếm thế mật khít. Đồng thời Cầu Tuyệt tấn công vào chỗ hở sau lưng Bộ Kinh Vân. Miếng nam châm trong tay Cầu Tuyệt lúc này có vô số mũi kim tạo thành một quả cầu gai, nhanh chóng áp chảo này xuống lưng của Bộ Kinh Vân. Kình chiêu tới sát nhưng Bộ Kinh Vân vẫn bình tĩnh như không. Anh ta thổ kình phất áo choàng lên ngăn chặn thế công của Cầu Tuyệt. Kiếm kình hộ thể của Bộ Kinh Vân bá đạo vô cùng, Cầu Tuyệt biết khó mà tấn vào nên đành lộn người ra sau thoái lui. Cầu Tuyệt vừa đặt chân xuống đến mặt đất thì Vân Tung Mị Ảnh đã được Bộ Kinh Vân sử ra. Điều này khiến Cầu Tuyệt không khỏi bất ngờ. Thật không ngờ ngươi không chỉ giỏi kiếm pháp mà bộ pháp cũng không tệ chút nào. Không chỉ thế đâu, còn có bài Vân Trường giúp ta vang danh trốn giang hồ. Vừa nói Bộ Kinh Vân vừa xuất trường truyền thủ thành công về phía Cầu Tuyệt. Hay lắm, để ta xem công phu của ngươi lợi hại ra sao. Sau vài hồi giao đấu cuối cùng hai người cũng chính diện áp trường so bì công lực. Bộ Kinh Vân từ khi luyện thành bá quyết nội lực đã trở nên thâm hậu vô cùng. Bài Vân Trường vì thế mà cũng mạnh hơn trước gấp bội. Không hay rồi, nội lực của tên này mạnh không thể ngờ. Lúc này Cầu Tuyệt trong lòng cũng nhận ra phát sinh lo lắng. Cầu Tuyệt đệ nhị nguyệt, quy linh tạ tuyệt. Cầu Tuyệt cân nhắc thiệt hơn, lập tức thay đổi chiến thuật. Trong tiếng hét cáo của Cầu Tuyệt tung bay phấp phới như đại bàng vỗ cánh. Kim nhọn trên người ả bắn ra xung quanh như pháo hoa, ghim bắn vào khắp mọi nơi. Kim bắn ra đồng thời hàng loạt tiếng nổ chói tai vang lên. Thì ra Cầu Tuyệt dùng kim để chuyển nội lực của đối phương xuống đất, tiêu trừ dư kình. Cầu Tuyệt hất tóc của mình lên, vô số kim châm mang theo dư kình của Bộ Kinh Vân bay ngược trở lại, gậy ông lại đập lưng ông. Bộ Kinh Vân không hề né tránh, hai chưởng trong tay vận múa lập tức biến chiêu. Phiên Vân Phục Vũ đánh ra một chiêu này không những làm thân hình Cầu Tuyệt bay vòng vòng trên không mà còn đẩy văng tất cả mũi kim đang bay tới. Dư chấn của bài Vân Trường hất văng Cầu Tuyệt ra xa. Sau một hồi giao đấu luận về chiêu thức hay công lực, Cầu Tuyệt đều ở thế hạ phong, kém hơn Bộ Kinh Vân. Nhưng ánh mắt của cô ta vẫn tỏ ra rất tự tin, như là vẫn còn chiêu thức tuyệt cường. Đang lườm nguyết Bộ Kinh Vân, Cầu Tuyệt phát giác có người đang lao tới tấn công mình. Cô ta nhẹ nhàng tung người lên tránh né, thế là đến đủ cả rồi. Những người vừa đến là sư huynh Tần Sương và hai lão già Nhiếp Nhân Vương. Đoạn Soái, Bộ Kinh Vân sao lại đánh nhau vậy? Bọn chúng là ai? Tôi không biết nhưng chắc chắn chúng không phải là người tốt. Lúc này có một cầm y vệ hớt hải chạy tới la lớn. Các vị, mọi người đều là đồng đạo, đừng nên làm tổn thương hòa khí. Từng đối đầu khi vượt ngục lần trước nên Bộ Kinh Vân nhận ra ngay. Ông ta có phải là người đứng đầu thập đại thị vệ Đao Đầu lão đại không ta? Vừa đến Đao Đầu lão lại vội buông lời khuyên can. Cầu Tuyệt môn chủ, chuyến này các vị tới đây là vì Nhiếp Phong, cần chi gây thêm phiền phức không đáng. Nhiếp Phong và Bộ Kinh Vân, hai tên này là đồng môn sư huynh đệ. Thực lực bọn chúng ngang nhau, bổn môn hôm nay là muốn mượn Bộ Kinh Vân để thăm dò thực lực của Nhiếp Phong. Nhưng sau khi thử sức thì xem ra Nhiếp Phong và Bộ Kinh Vân chẳng hề đáng sợ như lời đồn thổi. Thập nhị tướng, Nhiếp Phong đã là miếng mồi ngon kề sát miệng, chúng ta phải bắt được hắn trước đám người cao thủ Trung Nguyên đó. Nói rồi Cầu Tuyệt lui ra sau, dường như bà ta đang muốn sắp bày lại thế trận. Đúng vậy, nếu không sẽ uổng công chúng ta đi chuyến này. Lúc này Nhiếp Nhân Vương hoài nghi lên tiếng. Khoan đã, các ngươi xem ra chẳng phải là hào kiệt trung thổ. Các ngươi xuất thân từ môn phái nào? Truy tìm Phong Nhi là có chuyện gì? Cầu Tuyệt nghe vậy liền đáp. Được các ngươi nghe đây,
chúng ta là bộ tộc Lang Bạt Bại Tuyệt Vô Môn, lần này nhận lời mời của hoàng đế đến đây để đối phó với Nhiếp Phong, các ngươi tốt nhất là đừng có can thiệp vào, nếu không kẻ cản đường ta đều phải chết. Sao, họ được hoàng thượng mời về để đối phó với Nhiếp Phong sao? Nghe Tần Sương hỏi, Đao Đầu lão đại liền đáp, không sai, Nhiếp Phong từ khi đoạt được long mạch đến nay đã hơn 1 tháng, nhưng với cảnh giới võ học của y thì bọn ta dù biết được hành tung cũng không cách nào bắt nổi, thương vong lúc này đã vô số. Hết cách rồi nên hoàng thượng buộc phải cắt đất ban thưởng nếu Cầu Tuyệt lấy lại được long mạch, hoàng thượng thật sự đã hết cách nên mới phải ra hạ sách này. Ha ha, chỉ cần ta bắt được Nhiếp Phong thì phía Bắc Thần Châu sẽ là đát của bọn ta, bộ tộc của ta sẽ không cần phải sống lang bạt nữa. Các người tiếp không nổi vài chiêu của Bộ Kinh Vân thì lấy tư cách gì mà đòi bắt Nhiếp Phong? Câu nói của Đoạn Soái làm đám người Bại Tuyệt Vô Môn giật nảy người, vì ông ta đã nói trúng tử huyệt của bọn họ. Vì tộc người của mình, Cầu Tuyệt liền quay sang ra lệnh, Thập Nhị Hồng Tướng hãy cho bọn chúng xem một chút uy lực đi. Một tiếng tuân lệnh vang lên, hồng tướng này đã bỗng mình hóa thành một quả cầu lăn đi. Thấy vậy, Đao Đầu lão đại hoàng hồn la lên, chết, bọn họ muốn chứng tỏ thực lực, mọi người hãy mau tránh ra. Lời nói vừa dứt, tên hồng tướng đã như hòn đá tảng lăn nhanh tới gần, nhìn thấy kẻ đến hành chiêu kỳ quái, Bộ Kinh Vân cũng nhất thời không biết xử trí ra sao, uy lực của tên này là ở chỗ nào. Mục tiêu mà tên hồng tướng này nhắm tới là tiểu đình ở giữa hồ trong trang viên thừa tướng. Vừa tới mục tiêu, tên hồng tướng hét lên thật to, hai tay xé toạc áo giáp để lộ ra một thân quấn đầy hỏa dược, hắn xé áo là để kích nổ những hỏa dược này. Một tiếng nổ lay chuyển đất trời phát ra, loại hỏa dược độc môn này dù xuống nước vẫn có thể phát nổ như thường, sức công phá của nó thì kinh người hãi tục, nước trong hồ bị hất văng lên như sóng thần ập xuống chỗ đám người Bộ Kinh Vân đang đứng. Tiếng nổ của hỏa dược này ở phạm vi cách xa vài dặm con nghe điếc tai nhức óc, còn đất đá xung quanh cũng văng xa đi mấy dặm. Tòa kiến trúc trên sườn núi cũng bị sóng xung kích của vụ nổ làm nứt đổ. Hê hê, dù có là 10 tên Nhiếp Phong ta đây cũng có thể giải quyết. Thị uy thành công trên gương mặt Cầu Tuyệt hiện lên sự tự tin rất lớn. Lợi hại thật, Đao Đầu lão đại dù võ công có cao nhưng cũng bị vụ nổ hất đi như bong bóng, không biết bọn Bộ Kinh Vân làm sao rồi. Nhưng ông ta đã lo lắng hơi thừa, nhìn kỹ lại thì thấy 4 người đó vẫn đứng yên không hề dịch chuyển, có một luồng khí đen bao trùm bảo vệ lấy họ. Luồng khí đen này không những có sức phá hoại mà còn là khí kình hộ thể vô hạn phát ra từ người và kiếm của Bộ Kinh Vân, một hành động đưa tay lên này cũng đủ để chứng tỏ thực lực vô song của anh ta hiện giờ. Nhiếp Nhân Vương và Đoạn Soái nhìn thấy Bộ Kinh Vân lúc này thì trong lòng tự cảm thấy hổ thẹn cho võ học của mình. Trước giờ ta cứ nghĩ Nhiếp Phong nhờ ma tính nên mới lợi hại, không ngờ Vân sư đệ bây giờ cũng đã lợi hại như vậy. Tần Sương khi tận mắt chứng kiến thực lực của Bộ Kinh Vân thì thầm thán phục. Sau tiếng nổ, hiện trường lúc này chỉ còn lại đoạn truyền âm của Cầu Tuyệt để lại, lâm trận đối địch không cầu đồng sinh chỉ cầu cộng tử, không cầu bất bại chỉ cầu đồng bại, ha ha. Bọn người này không sợ cái chết, Phong Nhi lần này thật quá nguy hiểm rồi, chúng ta phải mau chóng đoạt lại long mạch không để cho Cầu Tuyệt đạt được ý đồ. Tránh ra, lúc này có một đám quân binh di chuyển gấp liên tục to tiếng dọn đường, nghe nói đám quan sai này đang đi tới Tứ Bình trấn, mấy hôm trước Nhiếp Phong đã từng ở trấn này, hướng lên Tây Bắc, không lẽ Phong Nhi muốn trở lại nơi nó được sinh ra, nơi đó là Tử Tuyền. Đúng rồi, tôi có nhớ Phong sư đệ từng nói những ngày vui vẻ nhất của đệ ấy là ở Tử Tuyền. Vậy thì đúng rồi, Phong Nhi sẽ về Nhiếp gia thôn ở Tử Tuyền. Nhiếp Nhân Vương ông ta đã đoán không sai, Nhiếp Phong sau khi hạ đồ đao đã cùng cha con Đệ Nhị Mộng đi về Nhiếp gia thôn. Nhiếp gia thôn do điều kiện tự nhiên khó khăn khắc nghiệt nên dân sống ở đây đã bỏ đi nơi khác hết. Tà Hoàng khi nhập ma cũng giết chết con ruột, Đệ Nhị Đao Hoàng vì sợ con gái gặp chuyện nên cũng đi theo. Đệ Nhị Mộng đi vào thôn tìm được một căn nhà nhỏ còn nguyên vẹn nên 3 người quyết định sẽ ở lại đây. Thấm thoát một thời gian, tâm tính Nhiếp Phong đã lắng dịu trở lại, anh ta dần hòa nhập được với cuộc sống thường nhật. Phong huynh xem số trứng hôm trước đã nở ra gà con rồi nè. Đệ Nhị Đao Hoàng thường tìm một nơi ở xa, hai người âm thầm quan sát đề phòng vạn nhất. Huynh thử đưa tay qua đây xem. Nhiếp Phong đã có phản ứng với Đệ Nhị Mộng, con gà con đó cũng không còn sợ ma khí của nó nữa. Bỗng Đệ Nhị Đao Hoàng nghe thấy tiếng người lạ thì thầm sau một tảng đá, tin là nhờ tâm huyết của cô ta sẽ thức tỉnh được Phong Nhi. Phát hiện có kẻ xâm nhập, Đệ Nhị Đao Hoàng lập tức phóng đi. Trên nào lấp ló ở đây, nhất định là tìm Nhiếp Phong. Ta tuyệt đối không để ai quấy nhiễu Nhiếp Phong, nếu không tâm huyết của Mộng sẽ uổng phí. Được, ta phải dọa cho chúng biết sợ mà lui. Nghĩ rồi Dao Hoàng hóa trưởng thành đao chém xuống tảng đá nơi có người ẩn thân, thì ra đằng sau tảng đá này là đám người Bộ Kinh Vân đã tìm được tới nơi. Đao thế quá mạnh, trong 4 người thì Tần Sương hai tay bị phế, công lực yếu nhất nên anh ta khó tránh khỏi được đao này. Bộ Kinh Vân lúc này chỉ còn cách xuất bài Vân Trường ra để giải nguy cho Tần Sương.
Bài vân đảo hải đánh ra vô số trường ảnh như rời non lấp bể tác động vào tảng đá đang đổ ập xuống. Chỗ trường lực đi qua đá bị vỡ nát, đao kình cũng vì thế mà bị hóa giải hết. Đá dù bị vỡ nát nhưng vẫn còn kình niệm nên kết dính lại trên không như một bàn tay khổng lồ đỡ đao, trông thật kỳ vĩ. Không ngờ kẻ đến lại lợi hại như thế. Đệ Nhị Đao Hoàng hoang mang lùi lại. Công lực mạnh quá, là thần thánh phương nào? Bộ Kinh Vân từ khi luyện thành bá quyết không những có thể biến vô hình kiếm khí trở thành hữu hình kiếm mà trường lực còn có thể biến hư thành thực. Lúc này tường đá vụn đã bay đến chặn trước mặt Đao Hoàng. Không những thế, dư kình của trường pháp còn đẩy Tần Sương sang một bên an toàn. Tiền bối, chúng tôi chẳng hề có ác ý, chúng tôi chỉ muốn nói chuyện với Đệ Nhị Mộng cô nương. Theo như lời cô nói thì chỉ cần Phong sư đệ gọi được tên của một ai đó thì có thể khẳng định lại ký ức và thoát khỏi ma đạo sao? Đúng vậy. Phong huynh ở đây nhiều ngày nay tâm tính đã trở nên hòa dịu hơn, rõ ràng đã có chuyển biến tốt. Tôi chỉ cần huynh ấy ở đây tĩnh tâm điều dưỡng thì không quá 2 tháng sẽ thoát được khỏi tâm ma. Được như thế thì thật tốt quá. Nhiếp Nhân Vương nghe Đệ Nhị Mộng nói như vậy thì vui mừng ra mặt. Vậy thì theo ta nên gác lại chuyện long mạch, chúng ta đừng nên quấy nhiễu Phong sư đệ. Bộ Kinh Vân trầm ngâm nghe mọi người nói rồi quay lưng bỏ đi. Bộ Kinh Vân, cậu định đi đâu? Cậu muốn rời khỏi Nhiếp gia thôn à? Thực ra Bộ Kinh Vân đi đến một nơi mà anh ta biết mình cần phải ở đó. Nhiếp gia thôn có 4 mặt là núi, trong đó chỉ có một con đường hẹp là lối đi duy nhất để ra vào thôn. Con đường luôn có đầy mây mù che phủ. Triều đình nhờ có nhiều tai mắt đã biết được nơi ở của Nhiếp Phong nên không lạ khi lúc này đang có một đám quan binh gấp rút kéo đến. Đám quân binh lúc này đang dừng chân ở đây chưa dám bước vào. Một lát sau nhóm thám báo trở ra từ trong mây mù, bẩm bên trong mây mù dày đặc lại khiến người ta khó thở nên không vào được đâu. Được vậy thì chúng ta sẽ đóng quân ở đây, Nhiếp Phong sẽ không dễ bỏ đi, đợi khi mây tan rồi tính tiếp. Ha ha, ngu xuẩn, một giọng nói truyền âm từ xa vọng tới, tiếp sau là xuất hiện một đám bụi mù tiến đến. Chớp mắt một người phụ nữ đã đứng trước mặt đám quân binh. Đây không phải là mây mù mà là khí của cao thủ. Thật đáng buồn thay cho các ngươi là cao thủ nhất đẳng của đại nội. Người vừa thoá mạ quân binh này chính là Bại Tuyệt môn chủ Cầu Tuyệt. Thì ra bà ta cũng đã tìm được đến nơi này. Không nói gì thêm, tay áo phất lên, vô số những mũi kim đã phóng về phía lối vào. Cầu Tuyệt cổ tay xoay gấp, những mũi kim xoắn đan vào nhau. Mây mù lúc này đã bị thế kim làm cho tản ra. Thoáng xuất hiện trong đám mây mù có một người đang ngồi cản đường. Quả nhiên là Bộ Kinh Vân, lên bắt hắn cho ta. Cầu Tuyệt vừa ra lệnh, tứ yêu nữ đồng loạt xông đến chỗ Bộ Kinh Vân. Ta không muốn làm hại phụ nữ. Bộ Kinh Vân, anh ta sai rồi, bọn chúng được gọi là yêu nữ chứ không phải là phụ nữ nên không nghe lời can gián của anh ta vẫn nhất loạt tấn công. Đối phó với nữ lưu, Bộ Kinh Vân chẳng thèm động kiếm, anh ta chỉ cần tung một phần trường lực đã đủ để khắc chế bọn họ. Trường thế tuyệt diệu thật, nhưng bọn ta vẫn còn hậu trước. Thật đáng tiếc vì Bộ Kinh Vân đã từng lãnh giáo trước này của họ cách đây mấy ngày nên đoán được ngay. Hai tay vung ra tát cho mỗi người một bạt tay khiến bọn họ không thể manh động thêm nữa. Bộ Kinh Vân hai tay vận múa, vân khí vốn đã dày đặc nay lại càng dày thêm. Đám yêu nữ bị khí kình dày đặc dẫn động, thân bất do kỳ bật văng ra xa. Tiếng nổ vang lên, Cầu Tuyệt biết có chuyện không lành cho đám môn hạ liền vội vung tay áo quạt mạnh liên hồi. Mây mù bị đẩy tan ra thì chỉ thấy một trong tứ yêu đã bị đẩy vào sâu trong vách núi. Cô ta đã trúng phải trọng trường của Bộ Kinh Vân. Ô sao chỉ có một người, 3 người kia đâu rồi? Người đầu tiên ngã rơi xuống thì liên tiếp 3 người sau xuất hiện. Một chiêu này Bộ Kinh Vân muốn những người có mặt kinh sợ biết khó mà lui. Nhiếp Phong hiện giờ không thể bị quấy nhiễu, thôn này các ngươi không ai được vào trong. Chết, Bộ Kinh Vân vốn là tên ma đầu nhờ cứu giá mà được đặc xá, hôm nay nếu y trở quẻ thì phiền phức to rồi. Cân nhắc thiệt hơn, đầu lĩnh quân binh liền đứng ra thuyết khách. Bộ Kinh Vân, ngươi là người hiểu rõ chuyện này nhất, cớ sao còn giúp Nhiếp Phong? Ta đương nhiên biết long mạch là chuyện quan trọng, nhưng ta cũng biết bạn hữu gặp nạn không thể khoanh tay đứng nhìn. Ông yên tâm Bộ Kinh Vân, ta đem tính mạng ra bảo đảm 2 tháng sau sẽ đem trả lại long mạch, phiền ông nói lại với hoàng thượng như vậy. Ngữ khí Bộ Kinh Vân phát ra như đinh đóng cột, anh ta dám đem tính mạng ra bảo đảm khiến đao đầu lão đại cũng không khỏi bị dao động. Nếu để cho ngươi đem long mạch về cho hoàng đế thì bọn ta tay không mà ra về sao? Cân nhắc thua thiệt, Cầu Tuyệt lập tức xua người lao lên. Không được, bọn ta hôm nay phải giết cho được Nhiếp Phong, kẻ nào cản ta đều phải chết. Lời nói vừa dứt, 2 tên hồng tướng lập tức lăn ầm ầm về phía Bộ Kinh Vân, quyết cùng anh ta đồng quy ư tận. Đám người bên dưới chỉ tập trung vào Bộ Kinh Vân, không ai biết ở một mỏm đá phía xa có một người đang âm thầm theo dõi động tĩnh của họ. Từ khi ngộ ra được bá quyết, Bộ Kinh Vân còn có cơ duyên ngộ ra thêm được tam bá kiếm. Bá kiếm này gồm kiếm lưu tinh, kiếm lưu vân và kiếm lưu ngân. 3 thức kiếm này không những uy lực kinh người mà còn bổ khuyết cho sự kém linh động do quá nặng của tuyệt thế hảo kiếm.
Ngoài ra còn có tam bá trưởng được kết hợp giữa bài vân trưởng pháp và nội lực thượng thừa của bá quyết. Ba trưởng này tuy bắt nguồn từ bài vân trưởng nhưng giờ đây bá đạo vô cùng vì chẳng còn khuyết điểm của bài vân trưởng. Ba trưởng này là phong hỏa vô biên, lôi đình vô tận, ngũ tình vô địch. Trong trận chiến kinh thiên động địa với Thiên Hoàng, Bộ Kinh Vân tuy đã giành phần thắng nhưng lúc đó anh ta nhận ra rằng chỉ có tam bá kiếm thôi là chưa đủ vì đâu phải lúc nào trong tay cũng có kiếm, nên Bộ Kinh Vân đã ngày đêm nghiên cứu cuối cùng cũng ngộ ra thêm ba thức trưởng này. Ba kiếm cùng với ba trưởng tạo ra thế trưởng kiếm song tuyệt, rốt cuộc chúng đã đưa Bộ Kinh Vân đến cảnh giới nào của võ học. Vì muốn Nhiếp Phong không bị quấy nhiễu khi tĩnh dưỡng, Bộ Kinh Vân lúc này một mình giữ cửa quyết không cho một ai được ra vào Nhiếp gia thôn. Cầu Tuyệt nóng lòng muốn đạt được mục đích cắt đất lệnh cho hai hồng tướng cùng lúc xông lên quyết tử cùng với Bộ Kinh Vân. Trên người mỗi hồng tướng đều mang theo lượng hỏa dược đủ để san bằng một ngọn núi vậy mà Bộ Kinh Vân vẫn ngồi im thản nhiên như thường. Ngay lúc kẻ địch tới gần Bộ Kinh Vân liền nhận mạnh kiếm xuống đất, thuận tay vận kình ép kiếm ngửa ra sau hất một tảng đá bật bắn lên cản đường tới của hồng tướng. Khi hồng tướng húc tan tảng đá thì thân hình của Bộ Kinh Vân đã vọt cao lên không trung. Tên này thân pháp lợi hại vô cùng, nếu muốn cùng chết với y ta buộc phải cho phát nổ hỏa dược cách y ít nhất một trượng. Toàn tính xong xuôi hai hồng tướng lập tức đạp vách núi đuổi theo Bộ Kinh Vân. Dù thân hình có phần quá khổ, lại phải mang theo số lượng lớn thuốc nổ, nhưng khinh công của hồng tướng cũng thuộc hàng nhất đẳng, thoáng chốc đã tiếp cận Bộ Kinh Vân. Những tên này thân mang đầy hỏa dược, ta phải hủy nó trước khi chúng kích phát ngòi nổ. Được vậy, ta cho các ngươi nếm thử tam bá trưởng. Bộ Kinh Vân đột nhiên cắm tuyệt thế hảo kiếm vào vách đá rồi lập tức lao về phía hai tên hồng tướng. Ồ, người muốn liều mạng hả? Vậy thì cùng chết chung đi. Nhảm nhí. Lời nói chưa dứt, nhanh như chớp ngũ tình vô địch trong tam bá trưởng đã xuất kích. Không kịp kích nổ hỏa dược, toàn thân của tên hồng tướng gần nhất đã bị trưởng đánh trúng. Sao có trưởng lực nhanh mãnh như vậy? Lời nói của hồng tướng phát ra chưa kịp khép đã lĩnh chọn 4 trường, nhưng tên là ngũ tinh vậy một trường còn lại đâu rồi? Nó chính là trường này. Chiêu cuối này được Bộ Kinh Vân nhắm thẳng đầu của hồng tướng, thế trường hùng hậu đạp nát thủ cấp của hắn. Sở dĩ được gọi là ngũ tinh vô địch vì khi xuất chiêu sẽ dùng 5 trường biến kẻ địch thành hư vô. Bộ Kinh Vân đã vô hiệu hóa tên đầu tiên khiến hắn không thể kích nổ hỏa dược. Thân thể hồng tướng văng bắn trúng người tên ở phía sau khiến hắn mất kiểm soát rơi xuống. Bộ Kinh Vân bộ pháp lúc này nhanh chóng đạp vách chạy xuống đón đầu, tay đặt lên vai tên thứ hai thổ kình đánh nát khiến hắn không thể kích nổ hỏa dược. Người lạ mặt đứng từ xa quan sát nhìn thấy Bộ Kinh Vân hành chiêu cũng phải thán phục vô cùng, lợi hại quá, bài vân trường đã được Bộ Kinh Vân biến đổi thành bộ trường pháp vô địch rồi. Người âm thầm từ xa theo dõi tình hình thì ra chính là Đoạn Lãng, xem ra ngoài Nhiếp Phong thì hắn cũng là người rất đáng để ta lưu tâm, nhân lúc không ai để ý ta nên lèn vào thôn làm công việc chính thì thay hơn, nghĩ rồi Đoạn Lãng lẳng lặng bỏ đi. Lên, nhìn thấy thủ hạ bị vô hiệu, Cầu Tuyệt liền xua hết đám hồng tướng còn lại nhất tề lao lên. Bộ Kinh Vân, ngươi hạ liền 6 thủ hạ của ta, hôm nay ta quyết không tha cho nhà ngươi. Mắt thấy đồng bọn chết thảm, số hồng tướng còn lại căm phẫn nhận lệnh ùa lên khí thế vô song, đáng tiếc đối thủ của chúng lại là Bộ Kinh Vân, anh ta nhanh chóng lao lên lấy lại tuyệt thế hảo kiếm. Ngay khi Bộ Kinh Vân nắm lấy chuôi kiếm giơ lên thì một tiếng sấm chói tai gầm vang. Kiếm Bộ Kinh Vân từ trên cao chém xuống, vô số ánh chớp lóe lên như sao băng, đó là thức kiếm lưu tinh trong tam bá kiếm. Thấy Bộ Kinh Vân sử ra tuyệt chiêu, Cầu Tuyệt chỉ biết há hốc mồm không chớp mắt đứng nhìn. Một tiếng nổ long trời vang lên, kiếm quang phát ra chói lóa cả một góc trời. Uy lực của kiếm này không chỉ đoạt hồn phách con người ta mà còn bổ vỡ tan vách núi. Nhìn thấy thế cảnh hãi hùng, ý chí của đám hồng tướng tiêu biến hết thảy, vách núi sắp sập rồi, tất cả mau lui. Đất nứt núi đổ, người đứng vững gần đó không có ai khác, chỉ còn một đó là anh ta. Môn chủ không hay rồi, đường đi lúc này chỉ có thể đủ cho một hồng tướng đi qua. Nếu cứ xông vào sẽ bị thương vong rất nhiều, lúc này muốn bắt Nhiếp Phong e rằng buộc phải trả giá đắt. Lời nói của Đao lão đại khiến Cầu Tuyệt khó chịu, bà ta lập tức phóng ám khí vào Đao lão đại làm ông ta vất vả né tránh, phải thu người rút lui về sau. Tình thế trước mắt khiến Cầu Tuyệt cũng phải cân nhắc thiệt hơn, trước mắt không thể xông bừa vào, ta phải thừa cơ đột kích mới là thượng sách. Công mãi không qua được ải Bộ Kinh Vân, Cầu Tuyệt cùng đám quân binh đành phải đóng quân bên ngoài thôn. Vân, Phong sư đệ giờ ma tính đệ ấy đã lắng dịu, có lẽ là nhờ long mạch, nếu 2 tháng sau trả lại long mạch không biết Phong sư đệ sẽ ra sao. Tần Sương lúc này cảm thấy lo cho tương lai của Nhiếp Phong. Sương, Vân, hai huynh mau vào ăn cơm, thì ra là đệ Nhị Mộng, ta đi xuống trước nhé. Tần Sương đi được vài bước thì Bộ Kinh Vân liền gọi giật lại, sư huynh, đệ có một câu trước giờ rất muốn nói với huynh, đệ vô cùng hối hận. Thôi bỏ đi, quá khứ đã qua rồi, Khổng Tử ra đi cũng đã lâu. Vong linh của Khổng Tử trên trời chắc cũng mong cho huynh đệ chúng ta được hòa thuận,
đệ đừng để chuyện đó trong lòng nữa. Nói ra được những lời này Bộ Kinh Vân như trút được gánh nặng tội lỗi bấy lâu. Tình hình của Phong đệ sao rồi? Rất tốt, huynh ấy mấy ngày nay xem ra có khởi sắc hơn. Tôi muốn được nhìn đệ ấy một lần. Nghe Tần Sương nói vậy, Đệ Nhị Mộng có ý ngại ngần. Đêm xuống lúc này Nhiếp Phong đang ở trong phòng điều khí, còn đối với con người này đây là cơ hội ngàn năm có một. Hắn ta đã tới, từng bước nhẹ nhàng tới gần chỗ ở của Nhiếp Phong. Anh ta biết rõ Nhiếp Phong khinh công cái thế, muốn tiếp cận được thì phải vô cùng cẩn thận. Nhưng khi gần đến nơi, từ trong nhà Nhiếp Phong bỗng phát ra tiếng rên đau thảm thiết, như người đi săn biết rõ thời điểm anh ta lập tức triển thân, đau đớn sẽ làm cho con người ta mềm yếu. Nếu Nhiếp Phong có chút yếu mềm thì đó là thời cơ tốt nhất cho anh ta ra tay. Từ trước tới nay anh ta luôn là người giỏi nắm bắt lấy thời cơ. Đoạn Lãng từ trên mái nhà nhìn vào trong, lúc này anh ta chỉ thấy Nhiếp Phong đang ngồi vận công để ức chế cơn đau. Dù bản lĩnh của Nhiếp Phong không phải là nhỏ, nhưng để khống chế ma tính cuồng sát, anh ta không ngừng đập đầu của mình vào vách tường. Trong người Nhiếp Phong ngoài ma tính của ma đao còn có một loại kỳ độc khác hành hạ anh ta, nó chính là cửu truyền tâm đơn. Loại độc này cứ vài ngày lại phát cơn đau xé tim, như nhắc nhở anh ta phải uống viên tiếp theo. Đáng tiếc Thiên Hoàng lúc này đã chết, Nhiếp Phong chỉ còn cách dùng nội lực tự ức chế từng cơn đau đớn kéo đến. Thấy độc tính phát tác làm Nhiếp Phong nửa tỉnh nửa mê, Đoạn Lãng liền lao người xuống, hê ra tay thôi. Chảo của Đoạn Lãng nhắm vào tay nải của Nhiếp Phong đang đeo trên vai, chân thì xuất cước thẳng giò đạp vào gáy của anh ta. Nhiếp Phong lúc này đang bị cơn đau hành hạ, không kịp phòng bị tức thì long mạch đã bị đoạt mất. Hê, ta đoạt được rồi. Nhưng Đoạn Lãng đã vui mừng hơi sớm. Nhiếp Phong tuy đau đớn vì bị độc phát tác, nhưng thân pháp vẫn rất nhanh, trong chớp mắt đã lộn người vượt qua Đoạn Lãng, ngay lập tức một cước đã đạp trúng ngay ngực của Đoạn Lãng. Chưa kịp định thần, Đoạn Lãng đã trúng liền mấy cước. Anh ta liền vung tuyết ầm ra phản đòn, tiếc rằng Nhiếp Phong lúc này đã cạn sức nên rút lui né tránh. Biết được điều này, Đoạn Lãng buông lời dọa nạt. Nhiếp Phong, với sức của ngươi lúc này không làm gì được ta đâu. Đoạn Lãng lời nói chưa dứt đã lại bị cước chiêu đánh trúng. Biết không thể dây dưa lâu vì ở đây còn có nhiều cao thủ khác, Đoạn Lãng liền thối lui phi thân tháo chạy. Tuy lúc này Nhiếp Phong đang bị độc tính phát tác, nhưng tốc độ vẫn kinh người. Anh ta nhất định không buông tha cho kẻ ăn trộm. Đoạn Lãng dù đã chủ động tẩu thoát nhưng không thể nào đi được. Cước của Nhiếp Phong như chớp lại lập tức đã trúng đầu Đoạn Lãng. Cú đá quá mạnh, tuyết ẩm liền tuột khỏi tay, thân chưa chạm đất Nhiếp Phong đã giằng lấy tay nải trên tay y. Nhưng Đoạn Lãng vẫn còn một thần binh khác, đó là Hỏa Lân kiếm. Một kiếm nhanh mãn tung ra buộc lòng Nhiếp Phong phải buông tay nải. Nhiếp Phong tuy đã buông tay nải nhưng Đoạn Lãng vẫn phải trả giá đắt. Thoái cước của Nhiếp Phong khiến Đoạn Lãng như trái bóng văng bắn đi xa. Trong lúc Nhiếp Phong và Đoạn Lãng đánh nhau thì ở cửa thôn bỗng xảy ra một vụ nổ lớn kinh thiên động địa. Thì ra đó là kế hoạch do Cầu Tuyệt lệnh cho thuộc hạ đặt hỏa dược ở của thôn thừa đêm tối kích nổ. Bại Tuyệt vô môn vốn chuyên về thuốc nổ hỏa dược, nên khi vụ nổ vừa xảy ra thì các môn hạ đã nhất tề xông vào thôn không chút sợ hãi. Tiếng nổ đó thu hút sự chú ý của mọi người và át đi tiếng giao tranh giữa Đoạn Lãng và Nhiếp Phong, nhưng sự nhiễu loạn do vụ nổ không thể qua mắt được Bộ Kinh Vân. Vân huynh định đi đâu vậy? Anh ta đã lập tức lao về phía ngôi nhà Nhiếp Phong đang dưỡng thương. Lúc này Nhiếp Phong đang ngồi thừ ra ở trước sân, hai hàm răng nghiến chặt thở dốc. Tần Sương muốn xem Nhiếp Phong thế nào nên đến đúng ngay lúc trận chiến diễn ra. Nhìn thấy Đoạn Lãng đang cầm khúc xương trên tay, Tần Sương đã hiểu ngay ra chuyện. Thấy bị Tần Sương phát hiện, Đoạn Lãng lập tức phóng đi không chút chậm trễ. Ngăn hổ cửa trước sói vào cửa sau, không nên chậm trễ nữa. Tàu không hay rồi mất long mạch thì Phong sư đệ ma tính trong người sẽ bộc phát trở lại. Ngay lập tức anh ta đạp mạnh vào bức tường đá trước sân. Từ khi bị phế hai tay, Tần Sương đã chăm chỉ luyện tập cước pháp. Một cước này quán kình vào gạch đá cản thế tiến của Đoạn Lãng. Vân sư đệ đã hứa trả lại long mạch cho hoàng thượng, nếu để hắn mang đi thì không nhưng Nhiếp Phong mà cả Bộ Kinh Vân tính mạng cũng khó giữ được. Nghĩ rồi, Tần Sương bất chấp nguy hiểm lao tới, dùng chân kẹp lấy cổ của đối thủ, chân kia sử ra xương ngưng kiến trác, hòng phong bế Đoạn Lãng. Hay cho một chiêu xương ngưng kiến trác, tuy nó được Tần Sương sử ra bằng chân nhưng uy lực tuyệt không suy giảm so với thời anh ta còn ở Thiên Hà Hội. Ta không còn là Đoạn Lãng ngày trước nữa đâu, ngươi nghĩ ngươi đủ bản lĩnh khắc chế được ta sao? Trong lúc la hét, Đoạn Lãng vận khí toàn thân nóng bừng lên, hừng hực làm tan vỡ băng của Tần Sương. Ta phải cố cầm cự cho đến khi có người chi viện. Lúc này Đoạn Lãng do vội vã vận công nên ngũ quan, thậm chí cả chân răng của hắn cũng tươm đầy máu tươi. Tần Sương trong lòng biết sự việc lần này nghiêm trọng nên toàn lực kẹp chặt lấy Đoạn Lãng, dù chết cũng không buông. Đoạn Lãng, ta đây liều mạng với nhà ngươi. Đoạn Lãng bị khóa biết rằng lần này khó thoát, nhưng ông trời thương kẻ bất lương, tuyết ầm đao lúc này lại đang cắm ngần nơi hai người đang giằng co. Hắn ta liền thổ kình ngự đao, kinh lực thổ ra tuyết ầm văng bắn về phía hai người. Tần Sương, ngươi đi chết đi,
không hiểu Đoạn Lãng đã học được cách dùng khí ngự đao này từ khi nào mà uy lực nhanh chuẩn vô cùng. Tuyết Ẩm đã đoạt mạng Tần Sương ngay tại chỗ. Lúc này Nhiếp Phong đã thoát được cơn đau hồi khí lao ra, trước mắt anh ta lúc này là long mạch bị cướp và Tần Sương nằm trên vũng máu. Mà Đao đã có lựa chọn mà không ai ngờ được, đó là ở lại với Tần Sương chứ không đuổi theo Đoạn Lãng đoạt lại long mạch. Tần Sương trọng thương gắng gượng thều thào nói, chẳng phải là lúc thích hợp, nhưng huynh có chuyện rất muốn nói với đệ. Huynh giận đệ một lần là lúc Khổng Tử nói lời yêu đệ, nhưng bây giờ huynh đã không còn giận đệ nữa. Đệ có hiểu lời huynh đang nói không? Chỉ tiếc là huynh không có phúc được thấy đệ trở lại bình thường. Lúc này người huynh không yên tâm nhất là đệ. Tiếng đệ vừa phát ra Tần Sương cũng tắt thở, chỉ còn đó là cơ thể lạnh cóng và những lời chăn chối với Nhiếp Phong. Nhiếp Phong anh ta có hiểu không? Chỉ thấy mắt ma của anh ta rơi lệ, nhưng ma thì vẫn là ma, giọt nước mắt này mau chóng tan biến vì lửa nộ đã bùng phát lên. Cơn phẫn nộ xuất phát từ bản năng trỗi dậy, nó buộc kẻ tâm ma đang lắng xuống này phải một lần nữa bộc phát lên cuồng tính. Anh ta cầm lấy Tuyết Ẩm đao ngẩng mặt lên trời ngào thét. Lúc này Bộ Kinh Vân cùng hai người Đệ Nhị Mộng và Nhiếp Nhân Vương cũng vừa chạy đến. Sao Phong Nhi nó lại như thế, chẳng lẽ Tần Sương đã bị nó giết? Trong lúc ba người còn đang bàng hoàng, một bóng người không biết từ đâu lao tới ngay trước mặt Nhiếp Phong. Người đến đó là Cầu Tuyệt. Nhiếp Phong người không thoát được đâu. Con mắt ma tính quét nhanh không nói một lời, đao như thiên giáng một đường chém xuống quyết đoạt mạng Cầu Tuyệt. Nhiếp Phong đang triển thân truy bắt Đoạn Lãng thì Cầu Tuyệt không biết từ đâu xuất hiện trước mặt. Nhiếp Phong không cần biết là bạn hay thù đã vung Tuyết Ẩm chém xả vào một đao lăng lệ. Đao này xuất ra thật không ai cản nổi. Đao thế như sấm bổ, Cầu Tuyệt thấy không thể đỡ được nên lách người qua một bên né tránh. Đao kình như lôi điện gặp mặt đất phát ra tiếng nổ long trời. Dù né người giữ cho mình không phải mất mạng, nhưng đáng tiếc Cầu Tuyệt phải bỏ lại một cánh tay. Cầu Tuyệt để ngăn Nhiếp Phong bỏ đi liền phóng ám khí tấn công. Kim răng đầy trời, nhưng một chiêu băng phong tam xích sử ra Nhiếp Phong đã cản được hết thảy. Phía bên dưới Đệ Nhị Đao Hoàng và Đệ Nhị Mộng chạy lại chỗ Tần Sương xem xét. Tần Sương huynh ấy chết bởi Tuyết Ẩm đao. Bên này Bộ Kinh Vân bình tĩnh phân tích tình hình. Anh ta không tin Nhiếp Phong đã giết Tần Sương vì tại hiện trường long mạch đã mất nên bên trong ắt có ẩn tình. Quể bên kia sao lại có tà khí? Tà khí này phát ra là do hỏa lân kiếm trên lưng của Đoạn Lãng. Phát hiện sự lạ, Bộ Kinh Vân liền phóng người qua hướng phát ra tà khí. Lúc này Cầu Tuyệt đang nộ khí xông thiên do bị Nhiếp Phong chém một đao. Nhiếp Phong ta sẽ cho ngươi chết không toàn thây. Cánh tay còn lại của đang toàn lực xuất ám khí Cầu Tuyệt đệ tam tuyệt, thiên châm vạn tuyệt. Chiều này kim châm tụ lại thành một vệt, khi đến gần Nhiếp Phong thì tụ kết lại với nhau như một quả đạn pháo, không hề nao núng, thân tâm điều hòa thành băng đao, sử ra chiêu thức mà ngay cả Nhiếp Nhân Vương cũng chưa thể luyện thành. Nó có tên là Lãnh Nhẫn Băng Tâm. Quả cầu ngân châm vừa chạm tới băng dao liền nổ tung, cả bầu trời đỏ rực vì lửa khiến thiên địa biến sắc. Vụ nổ quá lớn, những người đứng bên dưới thấy vậy thì hết sức lo lắng cho Nhiếp Phong. Lời nói của Cầu Tuyệt khẩu khi đó đã quá phô trương rồi, vì từ trong khói lửa một miếng băng lớn đã phóng ra. Miếng băng lao xuống, đám môn hạ của Cầu Tuyệt hoảng hốt né tránh. Khối băng vỡ ra, người xuất hiện từ bên trong đó chính là Nhiếp Phong. Nhìn thấy anh ta, đám thủ hạ của Cầu Tuyệt toát mồ hôi khiếp hãi. Khoảnh khắc ấy qua nhanh, ngay lập tức chúng liền lao lên. Hắn ta vẫn chưa chết, mau lên. Nhưng thân hình Nhiếp Phong đã vụt bắn lên. Cước đầu tiên anh ta lấy lại đao của mình, cước thứ hai là đá văng băng phong về phía đám người đang tới. Không hay rồi. Đúng là không hay ho gì, vì những mảnh băng vỡ bắn đi mang theo băng hàn và ma khí ập đến. Đám Tư Yêu lập tức bị phong bế đông cứng không cử động được. Cút hết đi! Nhiếp Phong tay đã ngự lại đao, miệng la hét quát tháo. Ngay lúc Nhiếp Phong đang lao người tới thì Đệ Nhị Mộng đã đến cản ngay trước mặt. Phong huynh đừng giết họ, nếu huynh còn giết người thì khó bề ức chế được tâm ma. Ức chế ư? Tần Sương bị giết, long mạch thì bị cướp mất, sự phẫn nộ của anh ta chẳng thể nào ức chế lại được. Đệ Nhị Mộng biết Nhiếp Phong khó lòng tự ức chế được ma tính nên lập tức ra tay. Từ xa Đao Hoàng lo lắng cho con gái thét lớn, nguy hiểm lắm Mộng con đừng tới gần y. Đệ Nhị Mộng có được chân truyền của Kiếm Hoàng và Đao Hoàng nên công lực từng hơn Nhiếp Phong, nhưng đáng tiếc trước mặt cô ta lúc này đã là một Nhiếp Phong của ma đao. Nhiếp Phong như ảo ảnh lướt qua người Đệ Nhị Mộng, lao thẳng vào Tư Yêu. Trong mắt Tư Yêu lúc này chỉ còn lại một luồng sáng trắng phát ra từ Tuyết Ẩm đao của ma đao cuồng sát. Phong huynh! Tiếng gọi thất thanh của Đệ Nhị Mộng vang lên cũng không thể cứu được bốn Tư Yêu, thân băng tan vỡ. Không dừng lại, Nhiếp Phong như gió xoáy lao vào, nhất loạt đả thương đám hồng tướng phía sau. Phong huynh đừng rời khỏi nơi này! Tiếng kêu níu kéo trong vô vọng của Đệ Nhị Mộng lúc này chỉ như nước đổ lá khoai mà thôi. Lúc này Đoạn Lãng đang cầm long mạch chạy thục mạng cố thoát thân ra khỏi Nhiếp gia thôn. Bỗng có một người lao tới cản ngay trước mặt anh ta. Đứng lại, bất cứ ai cũng không được ra khỏi Nhiếp gia thôn này. Người tới chính là ông già của Đoạn Lãng, Đoạn soái. Vừa đáp xuống ông ta đã nhận ra con trai của mình.
con là Lãng Nhi đó sao? Đoạn Lãng cũng tỏ ra bất ngờ nhưng thái độ của anh ta lúc này rất khó hiểu. Ô cha vẫn chưa chết ư? Lãng Nhi, bao năm qua con đã sống ra sao? Cha con lâu ngày gặp lại Đoạn Soái tiến lại hỏi han nhưng Đoạn Lãng lại lùi ra xa biểu hiện kỳ lạ. Thấy vậy Đoạn Soái vẻ mặt bất ngờ tỏ ra khó hiểu. Lúc này ông ta mới phát giác thứ Đoạn Lãng đang cầm trên tay chính là long mạch chi bảo của đất Thần Châu. Con đã tới đây trộm long mạch của Nhiếp Phong ư? Có gì mà phải ngạc nhiên chứ? Để đạt thành bá nghiệp hôm nay con quyết đoạt lấy cho được long mạch này. Đoạn Lãng sầm mặt lại lạnh lùng đáp. Đoạn Soái liền buông lời khuyên can, nhưng Nhiếp Phong nhờ long mạch này mới trừ được ma tính. Nhiếp Phong cũng là bằng hữu của con không nên lấy long mạch này đi. Nghe Đoạn Soái nói vậy trên gương mặt của Đoạn Lãng nở một nụ cười gian tà. Hê bằng hữu ư? Từ nhỏ cha đã dạy con phải chấn hưng lại Đoạn gia, vì tâm nguyện này của cha con đã sớm quên đi hai chữ bằng hữu, giờ cha bảo con làm ngược lại là sao? Hoảng hốt bàng hoàng khi nghe Đoạn Lãng nói ra những lời đó, vẻ mặt của Đoạn Soái thoáng xuất hiện vẻ bi thương. Đoạn Soái không thể ngờ con của ông ta lại lạnh lùng như vậy. Lãng Nhi, con không vì Nhiếp Phong cũng được, nhưng long mạch vô cùng quan trọng với chúng sinh trong thiên hạ, con không được chiếm làm của riêng. Chuyện của chúng sinh thiên hạ thì liên quan gì tới con chứ? Đợi con dùng long mạch này hùng bá thiên hạ rồi thì hẵng lo cho bọn họ vậy. Nghe Đoạn Lãng lời nói lạnh lùng vô cảm, Đoạn Soái biết rõ nguyên nhân là do đâu. Cha biết đó chỉ là những lời do ma tính của Hỏa Lân kiếm xúi giục. Con mau đưa Hỏa Lân kiếm cho cha, thanh kiếm này không nên lưu lại trên thế gian. Cha đã mất đi tráng trí hùng tâm, cha không còn đủ tư cách cầm Hỏa Lân kiếm này nữa. Lời khuyên can của Đoạn Soái không những không làm Đoạn Lãng hồi tâm mà còn kích phát tham lang trong con người của anh ta. Thấy không thể dùng lời nói khuyên nhủ, Đoạn Soái liền động thân, nói tiếp e rằng sẽ sinh lắm chuyện, mau bỏ long mạch xuống, quên chuyện chấn hưng Đoạn gia đi. Đoạn Soái vừa nói vừa tung chảo nắm lấy tay của Đoạn Lãng để giật đồ, nhưng con ông ta giờ đây bản lĩnh cũng đã ở một tầng rất cao, nhanh chóng tung chỉ đánh văng tay chảo của Đoạn Soái. Thấy bị cha dồn bức, Đoạn Lãng bực dọc thân hình chuyển gấp. Cha giờ đây không những không còn xứng với Hỏa Lân kiếm mà còn không xứng mang họ Đoạn. Một trường tuyệt tình tuyệt nghĩa cha con được Đoạn Lãng đánh thẳng vào bả vai của Đoạn Soái, khiến ông ta đau đớn phải buông tay. Đoạn Lãng sau khi thoát khỏi sự khống chế của cha mình liền búng người đi ngay, nhưng một trường mà hắn đánh vào Đoạn Soái không những làm bị thương thân xác mà còn sát thương đến cả con tim của ông ta. Đang lúc ngã xuống thì có một người đỡ lấy ông ta, cẩn thận, không lo cho bản thân ông ta liền thúc giục người tới, mau đuổi theo. Chỉ còn nghe thấy tiếng được vì người tới đã đi rồi. Đoạn Soái chưa kịp đứng vững thì một luồng kình phong từ hướng khác đã ảo ảo cuốn tới. Ông ta vội vàng né tránh, đó là Nhiếp Phong ư? Đoạn Lãng lúc này ba chân bốn cẳng đang chạy như bay thì giật mình vì một tiếng thét từ trên cao, bỏ long mạch xuống. Tiếng hét như sấm rền qua tai nghe thật đáng sợ, nhưng đáng sợ hơn chính là từ trong đám mây một ánh sáng chói mắt lóe lên vụt tới như sao băng. Là hắn, là kiếm Liêu Tinh của hắn. Đoạn Lãng đã từng chứng kiến uy lực của kiếm này nên không dám đỡ liều, liền lách người đi né tránh. Một tiếng nổ khô khan vang lên ngay khi kiếm kình lao xuống xé tan mặt đất, chưa kịp chạm đất bóng người nhanh như chớp đã lao đến gần ngay anh ta. Kẻ đến hùng hổ này không ai khác là Bộ Kinh Vân. Anh ta đến là vì cái chết của đại sư huynh Tần Sương, vì thương tích của Đoạn Soái, vì hành động cướp long mạch. Tất cả những hành động này của Đoạn Lãng đã làm anh ta phẫn nộ đến đỉnh điểm. Nhưng Đoạn Lãng không hề sợ hãi, rút Hỏa Lân kiếm ra sẵn sàng nghênh địch. Bộ Kinh Vân, Hỏa Lân kiếm này của ta từng chém gãy anh hùng kiếm, nay tuyệt thế hảo kiếm của ngươi cũng chưa chắc thắng ta đâu. Hai thanh thần binh trong tay của hai đại cao thủ lập tức giao phong quyết liệt, sau mười mấy chiêu nhưng chẳng hề nghe thấy tiếng binh khí chạm nhau, thì ra kiếm khí của Bộ Kinh Vân đã phong tỏa kiếm khí của Đoạn Lãng. Vẻ mặt của Đoạn Lãng chấn kinh vô cùng, vì anh ta trong thời gian qua đã không ngừng khổ luyện, có thể nói đã tiến bộ rất nhiều, nhưng nay thực chiến vẫn không thể bằng được Bộ Kinh Vân. Đoạn Lãng dần không còn điều khiển được kiếm chiêu, Bộ Kinh Vân liền hất mạnh tuyệt thế hảo kiếm khiến hỏa lân vụt khỏi tay anh ta. Quý kiếm hơn tình nhân! Đoạn Lãng thất thanh la lớn, để vụt mất kiếm khỏi tay mà nói thì đó là đại kỵ của kiếm thủ. Bộ Kinh Vân dù vậy vẫn không dừng lại, kiếm thế lại tới cắt vào da thịt của Đoạn Lãng. Nhưng Đoạn Lãng còn một bộ võ công do kiếm ma chỉ dạy, đoạn mạch kiếm khí nhanh như cắt xuất ra từ chỉ của Đoạn Lãng. Kiếm khí như đạn chỉ thần công khiến Bộ Kinh Vân cũng nhất thời chững người lại. Người đã luyện được đoạn mạch kiếm khí của kiếm ma. Không trả lời Bộ Kinh Vân mà Đoạn Lãng lập tức lao theo Hỏa Lân kiếm lúc này đang rơi xuống dòng suối gần đó. Tay Đoạn Lãng chưa ngự được kiếm thì từ phía thác nước đằng xa truyền tới tiếng đạp nước ầm ầm. Người đang đạp nước tung tóe lao đến đó là Nhiếp Phong. Thoáng thấy Nhiếp Phong, Đoạn Lãng liền dùng long mạnh thay roi cuốn lấy chuôi kiếm rồi quật mạnh xuống dòng suối nhằm ngăn thế tới của Nhiếp Phong. Một tiếng nổ kinh khiếp vang lên cuốn theo nước và đá dưới dòng suối bắn lên cuồn cuộn. Ồ, Hỏa Lân kiếm và long mạch lại có thể phát ra uy lực như vậy sao?
nhìn thấy oai lực vừa phát ra Đoạn Lãng vô cùng bất ngờ xen lẫn mừng rỡ. Nhiếp Phong đâu mất rồi, tốt nhất tẩu vi là thượng sách. Đoạn Lãng mới vừa quay người đi thì một cột nước từ dưới dòng suối xoáy lên nhắm thẳng vào anh ta. Tiếng bốp vang lên đã thấy một bàn chân được đặt trên mặt Đoạn Lãng. Tuy bị trúng phải trọng cước nhưng y vẫn mua kiếm lên đánh trả. Phong là gió kiếm của Đoạn Lãng lúc này đúng là đang chém gió chứ không thể trúng người. Đánh không trúng được Nhiếp Phong, Đoạn Lãng lập tức chịu trận hai cước sau lưng. Cày cú anh ta liền quất mạnh long mạch chi bảo tấn công. Ngươi muốn lấy lại long mạch sao? Thật quá vọng tưởng. Ở trên không long mạch va chạm với Tuyết Ẩm chấn văng hai người ra xa, chân vừa chạm đất Nhật thực kiếm pháp liền được Đoạn Lãng sử ra. Nhiếp Phong nhảy lên tránh né rồi thuận thế ma đao hoành hành một chiêu lập tức chém ngang. Đao chiêu trước mặt nhưng khí kình đã tới từ khi nào làm lưng của Đoạn Lãng đã bị đóng băng, cử động khó khăn. Luống cuống Đoạn Lãng vội đưa kiếm lên đỡ, một đao này anh ta đỡ kịp nhưng Nhiếp Phong vẫn chưa ngơi tay người và đao vẫn điên cuồng ập tới. Tuyết Ẩm đao chém xả ngang vai Đoạn Lãng đưa kiếm lên đỡ. Nhiếp Phong thổ kình khiến Hỏa Lân kiếm bị ấn dâu vào người Đoạn Lãng, đau đớn anh ta vung long mạch đánh thẳng khiến cạnh xương như gai đam vào người Nhiếp Phong. Nhiếp Phong lên gối đánh mạnh nhằm thoát ra nhưng Đoạn Lãng lúc này đã say máu điên cuồng không buông bỏ. Người muốn trả thù cho Tần Sương không dễ như vậy đâu. Thấy thế trận giằng co, Bộ Kinh Vân liền cầm Tuyệt Thế Hảo kiếm lao vào chém xả xuống Đoạn Lãng. Phát hiện điều này Đoạn Lãng liền buông Nhiếp Phong vung long mạch lên đỡ kiếm. Một tiếng rốp khô khan vang lên, long mạch va chạm với Tuyệt Thế Hảo kiếm không chịu nổi đã gãy ra đứt đoạn. Nhìn thấy vậy Bộ Kinh Vân nét mặt hoảng hốt, không hay rồi. Long mạch bị hủy, phát ra tiếng nổ cùng chấn lực khủng khiếp hất tung bắn ba người đi. Các mảnh xương vỡ găm bắn khiến ba người thương tích đầy mình. Hành động này của Đoạn Lãng thật không ai có thể ngờ tới nên tất cả không kịp đề phòng. Long mạch đã không còn, liệu vận mệnh Thần Châu có gặp phải tai ương như lời đồn đãi hay không, điều đó không ai có thể biết được. Chỉ biết từ lúc long mạch bị hủy Nhiếp Phong đã có sự biến đổi không ai ngờ được. 7 ngày sau tại một thôn trang, Ê Nhỏ mau đẩy xe bò cỏ đó qua đây. Lúc này anh ta đang đẩy xe, gánh nước làm việc ở đây. Tên này khỏe thật đấy, xong việc anh ta thường ngồi một mình nghỉ ngơi ở tổ ngựa, không giao thiệp với người ngoài. Anh ngồi một mình ở đây à? Tôi tên Cường Béo, còn anh? Nhiếp Phong lúc này trên mặt không còn sát khí, chỉ còn lại sự thẫn thờ vô thần. Anh có vẻ sợ tiếp xúc với người lạ. Đừng có sợ, tôi thấy chân anh bị thương nên mang thuốc đến cho anh, để tôi tháo vải trên đầu băng bó lại cho anh. Người nông dân dáng vẻ hiền hòa nên Nhiếp Phong không có phản ứng gì, mặc cho anh ta thích làm gì thì làm. Thật không ngờ có thể tìm thấy Phong Nhi ở đây, trông nó có vẻ rất bình tĩnh, thì ra hai ông già này cũng đã tìm được tới đây. Đệ ấy không những bình tĩnh mà còn rất lợi hại. Giật mình nhìn lại hai ông già, phát hiện người vừa nói chính là Bộ Kinh Vân. Ô, cậu cũng ở đây à? Bộ Kinh Vân đứng dậy nói, tôi đã ở đây 3 ngày và ngầm quan sát đệ ấy không những bình tĩnh mà còn tỏ ra nhút nhát, ai sai gì thì làm nấy. Theo lý thì khi mất long mạch đệ ấy sẽ khó khống chế ma tính, vậy mà khi ở đây đệ ấy lại rất bình tĩnh. Bỗng sắc mặt của Bộ Kinh Vân biến sắc, có một đám cao thủ đang tới đây, phải chăng là hai cha con Đệ Nhị Mộng? Nhiếp Nhân Vương vừa nói xong thì một bóng người đã tới, kẻ tới này là Cầu Tuyệt chứ không phải Đệ Nhị Mộng. Trong tàu ngựa bỗng có tiếng la sợ hãi của người nông phu ở cùng Nhiếp Phong, vì anh ta nhìn thấy một thứ rất đáng sợ mà cả đời anh ta chưa bao giờ được thấy. Cầu Tuyệt lúc này chân chưa kịp chạm đất thì nghe tiếng hú thất thanh, trâu bò cũng đột nhiên sợ hãi phá chuồng mà chạy. Ôi đáng sợ quá, anh ta có tới 3 mắt. Thì ra khi băng vải được tháo ra chỗ Nhiếp Phong bị long mạch làm thương tổn trên trán bỗng phát ra ánh sáng đỏ tà dị, chính nó đã làm cho người nông phu và đám gia súc đều không dám ở gần. To be continued.